Thành đấy. Nghe sợ rồi. Đấy, không có tiếng à? Nó bị lò dữ này. Thiếu cái này rồi mà. Có được rồi. Fans d'e-sport du monde entier, bienvenue à l'Adidas Arena à Paris, en France. Êtes-vous prêts pour les quarts de finale des mondiaux de League of Legends? Notre premier match, une rencontre fratricide entre deux représentants de la région LPL. Premier entré dans l'arène. Thế bảo 14.19 chứ. Hiện tại thì đánh xong trước thế giới thì mới bắt đầu đánh 14.19. BO5 nhìn mới khó chỉnh ấy. Người lính gặp ai nhỉ? Người lính là đánh 3-0 nên là gặp có thể đối thủ dễ à? Fly quét à? À gặp Weibo cái mình nhá. Nhìn cái này đánh hay á. Maintenant, veuillez accueillir leurs adversaires, finalistes en 2023. Đấy. Nó chỉnh qua stream hai máy mà nó còn bị lag thì sao?
Đấy, bây giờ thắng vòng 2 gặp ai? Hai để vô vòng này nhỉ? À đi cây. Nhưng mà ô này bị đấm như con không? Bonjour, salut, bienvenue, and welcome to World's Quarterfinals here in Paris. It is our honor to present to you Awebo Gaming versus LNG. I'm Medic, I'm joined by Kobe and by Vedius on the desk today for what is likely to be a very exciting and hopefully close. Nhưng thì với Book Gaming thì có lẽ ở cái vòng này maximum thì có lẽ sẽ là top 6 hoặc top 7 ấy, kiểu mạnh thứ 6 mạnh thứ 7 ấy. Lúc chúng liền lính thì khó. Cặp này tên cũng là Sterling Personex. It's a battle of brothers, rivals, allies, and now enemies as they put their dreams on the line to fight for a spot in the semi-finals. Our first quarter-final matchup, and as you gentlemen rightly said, it's guaranteed to be a banger as two LPL teams join us on the rift today. We're excited to see what they bring in the meta. I'm curious as to how things have evolved. And specifically, these two teams' own metas because they know each other so well that there is oftentimes. Người mình đội xanh, mà lì lính đội đỏ. Không biết là do Tham hay là do lì lính chọn đội đỏ đây. Ban cho mình zone này đội đỏ, Rumble đội xanh. Nó kiểu nó vô phát là vô luôn ạ. Đúng nhanh luôn. Cho mình là Aurora, nó rất là hợp lý. Hai tướng trong meta hiện tại rất là mạnh, zone này cũng như Aurora phối đội hình. Nói chung là cái cách vận hành của nó đã quá quen thuộc rồi. Hai tướng được, nói chung cũng sau nhận định nó đánh giá rất là lỗi. Còn Nico, Rumble thì hầu hết đều nhắm vào những cái cá nhân mà phía lính sở hữu mà thôi. Nico dạo gần đây được quay trở lại rất là nhiều, có lẽ cũng vì chất tướng rừng như những con rừng carry như kiểu là Wukong, Xizao cũng như đó là Scanner. Còn hầu hết nhắm vào những cá nhân vị trí của Gaming, họ có mình lợi thế đội xanh. Phía lính lính ban vào Ezreal, hai con OP đấy ban đi, ban tiếp tục của Ezreal, Scanner có thể được thả ra, Nocturne được thả ra. Scanner và Nocturne. Còn được ưu tiên có lẽ là Scanner. Còn Nocturne không thể nào so sánh được bằng một Scanner cả. Và để đối đầu với một con Scanner, bình thường người ta sẽ sử dụng đội hình mid rừng, đó là thiên tướng pháp sư một xíu. Để xem phía lì lính sử dụng pháp sư kiểu gì. Phía Weibo Gaming thì nói chung là cũng không ban quá nhiều pháp sư, nên là con Scanner của họ chắc chắn là không mạnh. Những con như kiểu là Zyra, Brand cũng như đó là Smolder, chất tướng cực kỳ tốt để đối đầu với lì lính. Đây, bài ban pick gần như là chuẩn bị cho bên Scanner này rồi. Cá sấu kết hợp với Zyra hoặc là người lửa, hoặc là Brand gì đó. Rắc cây xa. Nhưng mà thì trước cũng có bó bên BLG cũng gặp trường hợp này á, kiểu đối với pick Scanner xong mình pick toàn với con Nico, pick Xinzao cái gì không, pick cho mình là Ari. Thực sự thì cái bài của phía lính chuẩn bị hơi kỹ rồi. Cái đội hình phối Ari nó không thể nào thắng được đội hình phối Scanner á. Nó chuẩn bị kiểu gì mà để Scanner đối phương xong rồi pick tầm mấy con lỏ lên sau đấy. Ý là bắt buộc phải có pháp sư á. Thật sự thì có con Ari đâu với Scanner. Nhưng mà đồng đội như kiểu AD và hoặc là dừng vào những con chất tướng carry cực kỳ mạnh như kiểu là Nidalee chẳng hạn, hoặc là Zinix gì đó, nói chung là kiểu con AD với rừng nó sẽ gánh top, sẽ là gánh team ấy. Nhưng mà cảm thấy đội hình nó sẽ không hiệu quả. Nên bên phía lính xử lý con Scanner này kiểu gì cảm thấy con Scanner đang hơi mạnh rồi. Nhá cho mình là AC, có cho mình là Kaleta. Họ đang muốn pick Kaleta ở đây nên họ nhá AC, nhưng không, họ quyết định là pick AC kết hợp với support. AC với Rao sẽ là hợp lý nhất. Pick mid rừng ở đây, à đó, mid cũng được nhưng mà với support sẽ là hợp lý hơn. Ra pick cái gì ở đây cũng được à? Tại vì support với cả mid với cả top để rất là nhiều tướng á. Pick top chắc là sẽ hợp lý hơn đây chứ. Con Gna của vị trí của Brett là một con Gna cực kỳ thành công ở trong những cái vòng không? Quyết định pick cho vị trí của Sao, vị trí Oriana. Sao thì thật sự là cái phong độ cực kỳ tuyệt vời. Nhưng mà cái thế trận mà bên phía của Bogan Minh dành cho Sao nó gần như là không có. Đánh toàn thắng không, cứ tự chơi. Có lẽ là pick rừng ở slot này hay là pick cây xa đây. Thực sự mà nói ở slot này pick rất là khó. Một con đối đầu với AC Varus Jihin.
Norton đội hình 3 lao vào khi đối phương đó là Ace Oriana. Thực sự nói thì bên phía WBG mình pick nhìn nó lỏ dữ này. Có lẽ là do mid hết tướng á. Đối đầu với Ari thì thật sự nó không có quá nhiều tướng, tại vì đã bị ban Nico cũng như là Salat rồi. Thế thì pick Oriana thì đừng có pick Ace thì sao? Kiểu pick Oriana gần nai thì sao? Hôm nay sẽ mất Bram rồi, thậm chí có khi bị mất Tam Ken luôn không? Tự nhiên đội hình lao vào bên phía lính lính có những cái mục tiêu như kiểu là Ace với Oriana. Chứ thì cảm thấy bên phía Bilbo vẫn tốt hơn đó. Cảm thấy bên phía lính lính nó không có xử lý con scanner nó chuẩn chỉ á. Cái con scanner pick này sao mà xử lý con scanner nữa? Này mới thay pick mới mọi người. Bàn rắc. Hình như là đang ép đối phương chơi con Gna. Đối phương có Gna thì đúng bú còn gì đó. Gna Rakan, Gna bò. Có lẽ sẽ phải bàn xếp tướng như nào đây? Không biết là bàn phải xếp tướng support cho phía WBG Gaming để có thể bla pick những con như cả bò hoặc là reo. Hoặc là bàn Kalista, không bàn Kalista luôn. Không, Ace thì Kalista được nhưng mà cứ thực sự là không bàn Kalista. Bên lính lính thì có lẽ là còn đối đầu với Ace tốt nhất ở đây có lẽ sẽ là Varus kết hợp hoặc là Jihin. Lucian pick thì thật sự là hơi tự tin. Tại vì đối phương vẫn còn đó là Nautilus. Jihin sẽ là an toàn nhất để háng, tại vì bên phía lính lính cảm thấy đội hình nó không có phù hợp cho chơi Lucian nhiều cho lắm. Pick Jihin để háng counter pick những chất tướng như có Rakan hoặc là Bạt ở game này là quá tuyệt vời luôn. Hoặc là với các bạn thì rất là bình thường, các bạn nó kiểu bên phía đối phương hai bác sư nhưng mà kiểu Nocturne với bạn nó lỏ. Lana để nhất này. Nên đối với gaming thì có lẽ chỉ có thể pick Lana bò với Reo mà thôi. Top thì có lẽ sẽ là Gna theo đội hình rất là ok cho họ rồi thì đó. Cảm thấy bên phía cái gaming thì không có xử lý cái đội hình lao vào đối phương. Xong bên phía lính thì không xử lý con scanner ấy. Nên là đến một cái đấu mà scanner xanh chẳng hạn. Hoặc là team fight bên phía của Weibo Gaming chất tướng sắp sự của họ lao vào cho là ra xong bên kia đánh bên kia thật sự đánh được nhiều con hơn, nó không cần thiết phải đánh bò trong trường hợp này. Bò đi với Ace với Reo rất là lỏ. Pick ra càn quá tham ở đây. Thật ra họ ra can thì mình cũng pick mấy con mở thôi. Còn nói chung là đội hình bên phía thì mình có Reo vẫn là hợp lý hơn đó. Naughty cũng được. Reo với Naughty là con hợp lý nhất rồi. Copy không hợp với con rừng ấy. Chứ chỉ có Reo, Leona với Naughty thôi. Mấy con nó kiểu cương cho đồng đội tìm góc. Ari với cả Norton rất là cần tìm góc. Thì cái mình thật sự mà nói thì thật là cũng chả biết nữa. Một bên thì không xử lý con scanner tận tình để cho đối phương có cái cánh mid top rừng cực kỳ mạnh, Gna scanner với Oriana. Nhưng mà con Ace ở đây đang bị gọi là cực kỳ nhiều counter. Tại vì đối phương là vào mà không có Bram, không có Tamken cái thứ. Không cảm thấy SofM vẫn nghĩ người đánh giá hơn đó là đội hình bên phía của Weibo Gaming. Lúc đấu ở mid top rừng gần như là vào thế gánh rồi. Nhất là rừng top, hai chất tướng đấu sĩ đối đầu với đội hình lao vào là hai người bắt buộc phải gánh team. Cảm thấy ba pick nó cứ kiểu gì nhất thật sự là thảo sát nơ xong pick Ari với Norton là số. Ý là Ari Norton còn nghĩ ok nếu mà thằng top của mình là một con gì đấy như kiểu là Vayne này hay là Gna gì nói chung chả biết nữa. Pick đội hình ta làm vào AD có Jihin. Giảm mic. Ok, một team đấu thì có lẽ hai đội hình ban pick như thế này thì có lẽ không hướng quá nhiều tới việc swap lên ở đây. Hầu hết là những kèo đối đầu quá quen thuộc rồi. Gna cá sấu, Oriana với vị trí của Ari. Dự với phong độ này với Pokemon Gaming, phong độ mà mid và top của họ thể hiện
Thì thật sự là đây là một cái ban pick đang quá thuận tay cho bên phố Global Gaming. Nhưng mà có những cái trường hợp, có những cái ban pick nó sẽ giúp cho cái ban pick này dễ chơi hơn hẳn. Như kiểu là không pick AC chẳng hạn. Matchup I'm really excited for is the rematch once again of Xiaohu versus Scout. Medic, you were talking to me about it so extensively coming into this series about how much these two rivals have met in the mid lane, the record being incredibly close as well. 112 Chủ động đổi đường từ vị trí của Weibo Gaming. Thật ra cái kèo AC Rakan này đi đường cũng được ấy. Ăn cô giấy được mà. Nhưng mà có lẽ họ muốn bắt bài hay cái gì đó. Scout can get that closer here, but he would still be one game behind even if LNG 3-0 the series. And here we're going to see Weibo move in. Chủ động đổi đường hợp lý. Over the jungle. Make sure that there is going to be no steal away from the quote-unquote weak side jungle camps. Vào vị trí của Rakan dồn lính và hoàn toàn có thể mất kinh nghiệm ở trường hợp này, bắt buộc phải dí tới gần để có thể ăn được lượng kinh nghiệm đó thêm với một tăng quy rất là hợp lý tại vị trí của Rakan. Quá khó chịu từ cái đổi đường từ phía Global Gaming. Vị trí của Slow đã bị dồn đi, áp lực từ lính là có. Muốn ăn lính thì bị Oriana quy. Hai bên Global Gaming đánh mượt ác. Nhìn lính thì nói chung là kiểu chất tướng nó khó chơi hơn hẳn, nên là bắt buộc phải chịu lỗ. Xong cái con Ali cái đánh với Oriana mà đối phương có người giúp thì sao mà đánh. Mất luôn những con lính đầu tiên này. Kiểu le một mà mất luôn kinh nghiệm nó bị thọt lắm. Thế trận đang rất là khó khăn cho phía đền lính. Nhưng mà đổi đường cái này thì xử lý kiểu gì ta? Rakan với Gna sao xuống dưới được? Con Gna là phải cần xuống dưới rất là nhanh luôn á. Đây họ đổi đường kiểu Gna, đổi đường kiểu Gna đó là con Gna phải đánh tay vào bãi chim. Tức là kiểu mình phải tích nộ từ sớm á. Cái thái nộ này thì các bạn để đường chậm quá, con xe để đường rất là chậm. Nhưng mà bên phía lính đang là tích 3 wave. Vậy thì sẽ là một cái thế Gna ăn cho mình là 3 wave và BTD xuống dưới với việc là trạng thái hóa Gna khổng lồ. Nhưng mà kiểu kể cả Gna khổng lồ thì không nghĩ sống được đâu. Nhưng mà sẽ ăn được kinh nghiệm rất là nhiều. Đúng không? Họ giả vờ tele nhưng mà không tele rồi. Không, tele vị trí của Na hóa to khổng lồ, Na đây là Na khổng lồ. Nhưng mà cảm thấy tóc ra back về luôn. Nhảy vào Oni vị trí của Crispy tốc biến W chạy được E vào vị trí của Gala nhưng mà có Pau ở đây. Lẽ là bên phía Weibo với mình chủ động Pau hay sao? Tôi nói bên phía lính xử lý cũng rất là hợp lý. Tăng chiều rất là hợp lý, có những cái CC từ Reo cũng như là cá sấu rất là khó để có thể phối hợp với nhau. Mà họ vẫn có cho mình mục tiêu kết hợp với GW nữa, kết hợp giết được vị trí của Rakan. Rakan nằm xuống thì cái bài swap lên bên phía Weibo Gaming gần như là vỡ trận rồi. They should be in a position to outplay this given the HP difference that I'm seeing on my screen right now. 200 HP on the tower. Like that AD carry is gone for if we see the game continuing from here. Yeah, just at our first taste of action in this game. Immediately, I mean, it could have been way worse for LNG because, as you say, it was actually Weiwei with the Nocturne Q that was able to snipe Crisp as Crisp was able to battle dance away and get under tower. They did end up getting that, but yeah, I think Gala will be very short to follow here, and it's all about the kind of trail on the long play here because usually you're expecting the support level 2 and then the top laner teleports in level 2 and them trying to defend 2v4 on the dive, but because Tarzan actually recalled. Cái bản con Rakan cũng như là con kiểu có lẽ là bên phía Weibo Gaming nó chủ động đổi đường nên là cái thế Public nó nhìn nó hơi lỏng một xíu. Nhưng mà cảm thấy những cái con Rakan với Ace với cả Gna có sử những con đổi đường hợp lý không? By and avoid that Nocturne Q, but very excited to see what happens in the remainder of this play. It's one of those things you have to do if a team knows you're Đang đánh đầu, đang chuẩn bị này cái kia đợi xíu các kiểu các thứ. Thì tự nhiên lại có Paul. Trong cái bên phía của mình gặp khó rồi, con Skarner với con Gna. Có lẽ sẽ đáp được tại vì có Skarner mà. Đáp được. Mà hiện tại thì có đơn giản backup bên phía liên lính sẽ xử lý dễ hẳn. Giết từ Rakan rồi, back về và cho cá sấu TD không được đứng trên mà thôi. HP bars for both Gala and Zucker are not great right now. Both level 2 as well versus the level 3 of Tarzan and Breathe. I think Breathe is also about to lose his Megana,
which means that he's also in a position to then start chipping away at those HP bars as well. So I think that Weibo, even though they initially lost Crisp, there's a lot to be gained here for Weibo to punish the dive from LNG. I love that, Vedius, because even the bigger part that they're gonna gain isn't just this dive defense. Và nó kiểm soát tự nhiên bị cứu lại không hiện được. Mà sao nó trúng combo QW tới vị trí của Reo kết hợp với GW thì sao mà hiện được? Whereas LNG, of course, you know, with 4 people diving on bottom side, they're only getting resources on 2 of the lanes. So no matter what happens when we come out of this pause, I think that Weibo are gonna be, you know, hugely the ones benefiting. I agree with you, but I won't say no matter what, because what if LNG just get 3 kills and no one dies? I feel like they'll be pretty happy with that situation. I do see the ready checks coming out in chat, so hopefully we'll be jumping back on into the game in just a second. Just to inform everyone at home, there's a peripheral issue for LNG. Currently, LNG started to dive under the bot lane tower. 3 members of Weibo have responded. We have seen a crisp fall, but 2 members of LNG are very low. So we're expecting that Breathe and Tarzan may be able to get a couple kills in recompense. Yeah, I'm gonna give you a second medic. Thật ra vào đấy bên phía cái BO5 phải nghĩ ra tiếp lỗi á. Còn nào hóa to rất là khó để có thể bị êm vào. Nên là Kraken nó không thật sự là cần phải đứng gần. Nó cảm thấy cũng khó, Kraken có thật sự là không chết được không? Đây, vào game rồi, có tiếng giao tranh rồi nhưng mà không thấy cái back về, nhưng mà đánh nhau tiếp tục là đánh nhau ở đây. Gala nằm xuống với việc là tao có flashback lại mà thôi. 2 đổi 2. Người lời hơn có lẽ là vị trí rồi xem nào. Chắc ra ăn được mạng, tempo ổn, Weiwei cũng hơi lỗ vị trí tempo một xíu. Chắc chắn sẽ là người lời hơn, mặc dù mất tốc biến. Rakan là người lỗ nhiều nhất. Gala cũng lỗ, cá sấu cũng lỗ. Vậy thì sẽ là một trao đổi quá lợi cho phía Weibo Gaming rồi. Top lời, AD lời, dừng lời, support lỗ nặng. Đây này có lẽ là Gala. Có Gala chết rồi. The attention turns on to Crisp. I like this focus from LNG. The problem is, look at 2 tower shots onto Zuka. They get the nó làm nhiều dữ rồi. now with the mini Gnar, Breathe and Tarzan can look for the re-engage. Now you could argue this is a bit of an overcommitment because at this point, you know, they could disengage, they could prioritize getting the bot farm. Ở phía lì lính nó đai trụ V3. Chả biết là đúng hay sai nữa. Thế đẩy sớm, càng sớm có thể càng tốt. Đẩy V3 nó bị muộn nữa. Thì cá sấu chắc nó không chơi được game rồi, chỉ có mình level 2. Bị deny lính, đối phương bắt đầu deny lính xong back về quá khó khăn. Gna thì quá là dễ chơi. Gna vẫn có tele, cái what the fuck hit tele từ bố. Gao cũng gặp khó khăn trong cái kèo đối đầu này. Chỉ có thể dùng quy, có thể ăn lính đánh gần. Nói chung là cái thế mà con Ali dùng quy ăn lính đánh gần là khó rồi. Back về để lấy tempo chuẩn bị cho mình full sâu. Lại chỉ là không về luôn, má đánh đúng khó chịu. Khó là dưới cả không có cho mình là triệu E. Cá sấu gần như bị shut down hoàn toàn, một cái đổi đường từ phía của mình. Đổi đường là quá thành công. Cảm thấy với cái hình này thì phía lì lính thì vận hành game nó sẽ rất là khó khăn. Mid thọt, top thọt. Mà con Reo cũng như là con Jin đang có rất là lợi thế, nhưng mà để làm gì? Hiện tại là cá sấu phải đối đầu với một con Gna cầm cho mình cái giày 2 trong Tham minh sâu. Tham minh sâu bên phía của mình chắc chắn là tốt hơn hẳn. Điểm còn lại thì đó là lính lính đang có lợi thế người dừng vị trí của họ, 38 chỉ số lính so với 21 vị trí ta mà thôi. Nhưng mà đội hình bên phía lính lính không biết đánh này không này. Đội hình lao vào tuyến sau, nhưng mà hiện tại là cái tuyến sau của đối phương hơi mạnh. Rồi, dưới cả thằng này biết trao đổi của luật kiểu cho bin vào đây thì cũng mang trao đổi với con Gna cầm đồ như thế này. Bắt đầu xử lý quê lính để chuẩn bị cho mình tham minh sâu. Quê lính hơi nhiều cho vị trí của Weibo Gaming. Mình đó có lẽ bên phía Weibo có thể chỉ ăn cho mình một sâu được hay chăng? Nhưng mà kéo vị trí support đang có tempo tốt hơn, ảnh hưởng tới con sâu. Gala cũng phải ra đồng đội. Tầm này thì mình tranh để làm gì, mình phải bắt đầu đánh theo đồng đội. Bên phía Weibo Gaming cũng đang kéo người ra đây. Con bản nói quê lính đường trên nó hơi nhiều, quê lính đường trên đang quá nhiều. Bên phía lính thì muốn tiến hẳn đến con đường trên thì có thể gây áp lực. Brett thì ham xử lý quê lính đánh nhau nhiều quá nên là có lẽ là quê lính hơi lỏ, có lẽ là bỏ mà thôi. Nhưng không, đang giới thiệu đó là băng trụ và Brett mắc lỗi, Brett bị combo.
Vừa đến trồn rồi đố má Gna level 5 đi đâu có 6 level 3 có thực sự là đánh cái thế như vậy không? Nói chung là không đẩy được thì không đẩy. Chứ đâu cần thiết là phải đẩy được không đẩy, đẩy được cái thế kiểu thế. Kiểu nó chả biết là phải đẩy hay không đẩy ấy. Kia nó kêu là mình không đẩy thì ok. Tại vì lúc đấy con Gna rất là còn hoán nội đẩy mà. Chứ con Gna bé thì sao phải đẩy. Rồi, Tagan không có tốc biến, what the fuck? Sao? Rồi lao vào cứu chính Tagan. Rồi xoáy tốt, một hàng không có cho mình là tốc biến nhưng mà được bung ra vị trí của Scoutline rồi. Mấy ông Weibo kia mình đánh cái gì đấy? Yeah, LNG are fighting their way out of a rough early game and they're not done. Ý là cái game này mình có thể nói là chữ không đánh được mà. Không đánh. Đừng đánh. Ôi top như thế mà đánh sâu. Cái con Gnan cái thế như thế chết được luôn. Mid mình cũng như bố người ta, Oriana level 7 quay muốn đẩy là đẩy, muốn làm gì thì làm. Team họ thì đánh nhau rất là mạnh, con Real level 5, Cam level 3 này. Rừng họ cũng mạnh, xong đánh hồi giờ có Norton level 7 mẹ. Không phải level 6 nữa mà nó level 7 luôn. Nhưng pha này nó không ăn được sâu, khoan được cua. Thực sự mà nói thì đánh thông pha này đội hình bên phía của Weibo Gaming gần như là vỡ trận rồi. AC gần như là bị shut down hoàn toàn, chắc chắn là không có một AC trong game này, chắc chắn là game này không có AC rồi. AC trong cái này bình thường là cái đội Public bị Counter còn vào cái thế chết xong rồi mất cho mình là DF ở đây. Hiện tại thì bên phía lính chỉ đơn giản là gặp khó khăn trong cái quay lính của con Gna mà thôi. Không, quay lính của con cá sấu, quay lính của con cá sấu nó rất là khó xử lý nhưng mà Tele sắp hồi lại rồi, có thể chơi đêm được. Tiền cũng là có, thậm chí là lời hơn về tiền luôn, hơn cho con Gna 200 tiền. Thì mình cảm thấy chỉ có mỗi cho mình đó là con Oriana đang chơi game hay chăng? Sau rồi thì là quay lính cực kỳ lỗ của vị trí gần của Gala nhé, nhưng mà Gala chủ động chuyển ra để có thể giúp đồng đội có thể đánh nhau. Nên là Gala đang rất là thọt, 55 chỉ số lính cho với 80 chỉ số lính mà thôi, nhưng mà có 2 spell. Ở bên này sẽ có mình level 6. Mấy thế trận bên phía lính đánh giá tốt hơn hẳn rồi cái gì nữa. Được rồi, thì tại hơi khói đường, top khói đường, mid khói đường, AD khói đường. Nhưng mà rừng đang quá mạnh. Đối phương không thể nào dễ dàng ép rừng cũng như là ép lính được ấy. 3 W chỉ có Marquis rất là hợp lý từ chất tướng Oriana. Và vẫn liên tục và lấy tầm nhìn từ vị trí của Norton tốt để đội có thể chơi game. Nhưng mà cảm thấy Tham mình hiện tại bên phía lì lính chắc chắn là đánh những hẳn. Di chuyển xuống khu vực đường dưới, cắm mắt Bala áp lực xuống khu vực đường dưới, đẩy được đường phát là sẽ back về hoặc là ăn rồng, có lẽ sẽ ăn rồng. Tầm này đội hình này đánh nhau ở sông gần như là vô địch rồi. Cá sấu thì chắc là không chơi đêm được rồi, Norton bắt buộc phải xuống dưới mà để tạo được cho khu vực đường dưới thì cá sấu chắc chắn nó sẽ phải bị solo kill. Trong kèo này không lên cho mình giày ninja, chắc chắn là một cái sai lầm ở đây rồi. Cái kèo này giờ này bắt buộc phải có giày ninja. Nhìn vị trí của Seo có cho mình tốc biến nhưng mà Weiwei xử lý quá kinh nghiệm QE để đi theo và chia đội hình ra rất là không hợp lý cho số của mình. Oriana bên trái kết hợp với Scanner bên phải là AC Lacan, nói chung là rất là khó để đánh. Đội hình này phải tăng áp sông luôn ạ, áp sông xong rồi hại chết vị trí Seo luôn. Seo đi đường đè đối phương 20 lính để làm gì? Nhưng mà háng chôn rồi. Đè 20 lính xong rồi rủ nhau xong bắn tốc biến phát chết luôn. Hiện tại là con sâu chỉ có một con sâu vẫn còn mà thôi. Game đấu nó hơi loạn. Thế là bên phía lính cần ép teamfight trước khi đối phương hồi spell. Hay là phải xử lý con Gna nữa. Đội này giai đoạn giữa game rất là dễ đánh nhưng mà hiện tại là hơi khó. Bỏ cho mình con rồng RE, thậm chí là trừng phạt luôn để có thể bắt kịp với cái E của mình. Okay, Xiaohu, good luck. We're just gonna get the dragon and we'll take that trade. But then LNG overextend and ultimately. Giờ thì đi đường xong rồi cứ đánh teamfight thua thì để làm gì? Mình đi đường thắng hết mọi bài trận luôn á. Xong rồi teamfight thua cái kiểu nó bị mất luôn đấy. Giờ sắp đến thăm minh cánh rồi, Oriana không có spell luôn. Ari có cho mình đồ đầu tiên luôn.
Vọng âm Ari ấy. À không, siêu súng Luden Larry ấy. Thì thường Ari hay lên hỏa khuẩn đúng không mọi người? Nhưng mà cảm thấy cái hỏa khuẩn nó có bếp kiểu gì ấy, mọi người. He's gotten a small gold advantage, but Tarzan's been able to close that gap as he's going to secure the last grub. It looks like we're not going to be getting full grubs this game. I think LNG do need to try and look for a play here with Weiwei and Chất tướng rất là thiên hướng về đi đường, nhưng mà giai đoạn hiện tại bên phía Weibo mình chỉ có go mình là con Gra đang chơi game mà thôi, nhưng mà không hiểu sao một con Gra đánh hay như thế mà không bị ban. Gra tầm này rất là khó để chơi game, tại vì đánh cái pha sâu nó Gra thỏ quá. Nhưng mà không phải vấn đề. Hiện tại mid rừng đang là người gánh team chủ lực từ bên phía Lý Nính. Nói chung là Lý Nính rất là biết cách chơi game luôn đấy. Luôn luôn rồi thành quen cho mid rừng của họ. Thứ Hà thấy đồ này đúng kiểu gọi là phải ganh một pha ở Tham Minh hiện tại ấy. Không ganh thì chả biết được cái gì. Tiền đang cao nhất ở hiện tại đó là vị trí của Nocturne, hay vị trí của Weiwei. Tiếp tục ngắm vị trí của Seohu đứng ở đây hơi khó để giết thật. Nhưng mà với việc là hiện tại nói chung là hiện tại phải ép được phương sông á, nhưng mà hiện tại là không có mục tiêu, dòng đã mất, sâu thì cũng đã mất. Sâu một vẫn còn mấy con hơi lỏng. Cố gắng cho ông trụ. Xe đứng ông trụ, Oriana đứng ông trụ. Nên là cái timing hiện tại gây áp lực lớn và sẽ gây áp lực vào con Gna sẽ là hợp lý nhất. Phải gây áp lực vào con Gna này. Ace và Oriana của đối phương đang chơi quá an toàn. Không có những cái mắt hợp lý để vị trí của Quarterfinal. Áp lực đường dưới là có. Ok, đối phương back về, Lý Nính back về kiểu này thì con Gna sẽ back về rồi. Chắc chắn là con Norton ở cánh trên rồi. Gna với này có lẽ thể để thế 5 hay sao? Với này rất là dễ bị rờ. Vẫn đang lính giữ rồi. Nó không sợ gì luôn kìa. Không sợ Norton rờ đâu. Có lẽ là không biết là Norton một đồ rồi á. Norton một đồ rờ phao rồi là có khi chết chắc á. Kiểu chết 100% luôn á. Nhưng mà không có đồ thì cháu nghĩ vẫn có cơ hội chết. Nhưng mà có đồ là 100% chết rồi. Thế vẫn đánh này. Làm sao? Để nó xử lý vào cái thế này thế này. Rồi luôn chứ có gì đâu. Đâu mà đừng nên bắn trụ đây giờ quy trượt rồi. Tiamat cũng trượt rồi. Cái tốc biến được bùng ra để đổi đến Norton ở cái Tham Minh sứ giả. Thì phía Lý Nính đang có những cái dấu hiệu vội vã rồi. Như nói thì họ phải xử lý con Gna, nhưng mà xử lý quá muộn. Con Gna đang quá tempo quá đẹp rồi. Tam hợp kiếm ở phút thứ 13. Có cho mình tele, nhưng mà người được cử xuống cánh dưới, đó vị trí của Seohu xuống cánh dưới có cho mình là tele cũng như là tốc biến. Tự chơi với cá sấu chắc chắn là dễ dàng rồi. Và Gna rất là mạnh, sẽ gánh những người đồng đội ở cánh trên. Hợp lý với mình, cái thế trận của họ đang tốt hơn hẳn lên phía Lý Nính. Nó mất cho mình chiếc cuối Norton rồi. Yeah, and LNG generally more methodical with their play too, so this does kind of make sense, you know. Dragon coming up in 25 seconds as well. I mean, Hung is still gonna like fish around, and they do have Scout coming over towards his control. Đó rồi, phía Lý Nính thì bắt đầu phải bỏ dòng. Xuống dưới cái áp lực. Tụ một thảm bản đồ có lẽ sẽ được nhường cho Norton cũng như là cá sấu, chứ không phải nhường cho một thằng. Vì đáp lô tốt vị trí của Seohu nhưng mà không có rỡ Weiwei hơi trôn, lẽ phải chuyển ra với đồng đội để lấy cho mình cái trụ. Mà không muốn trụ một nhường nguyên cho con cá sấu luôn, tất sự là nhường cho cá sấu như này hợp lý không? The guaranteed tower, they definitely need that gold. You mentioned, you know, Renekton can use every little bit he can get, but looks like Tarzan coming down here to check you on Dragon. Ash Arrow is available, by the way, so you really do have to respect it. Once Weibo get vision. Yeah, I mean, the problem with LNG is they've actually overstacked on the top side of the map to try and protect that tier 1. Đẩy đường, quay đến đường dưới, không hướng tới quay đến đường dưới trước mà lại tấn công vào con rồng trước. Vậy thì quay đến đường dưới là rất là khó ăn, tại vì có áp lực từ cá sấu, có áp lực tele từ Ari, có áp lực từ Norton. Vậy thì người thọt ở đây sẽ là vị trí của Seohu. Nhưng mà đánh nhau team fight ở đây, vị trí của Crispy bị lấy cho mình là chiêu túi quá dễ dàng. And when you do see that, and oftentimes you'll see Chris either just get chunked out or sometimes get caught out altogether, you have to remember that he's going really deep there to get some of this deep vision. Với đường dưới hiện tại là Rakan hết rồi thì cover cái gì nữa bố. Nãy thì không cover. Không sao. Cảm thấy bên phía hai bên nói chung là hiện tại cảm thấy cá sấu nó không cần để đường á. Đội đối phương Gna hết mục tiêu rồi mà, hiện tại nó không có mục tiêu gì luôn á, không có cái mục tiêu trên bản đồ mà cứ để đường thôi.
Kiểu mình mặc dù là cái tem mắt ấy, nhưng mà cứ cố gắng đóng băng thì đóng băng thôi. Từ khi đẩy được là cái thế trận đánh nhau, chuẩn bị đánh nhau ấy, để tele thì nó. Bật tele hay chăng? Ok, tele lên cánh trên để đép. Arena thì cái đấu này có lẽ phải lên đồng hồ à? Không, hướng tới cho mình cái mặt nạ hay động cơ đây. Có lẽ sẽ là mặt nạ. Mặt nạ sẽ là hợp lý. Nhưng mà rất là cần đồng hồ ở những cái món thứ hai, thứ ba hoặc là duy ở chữ thập. Vì đối phương biết dừng la vào rất là nhiều. Còn là thì kiếm súng kết hợp với mặt nạ ở món đồ thứ hai rất là nhiều đam để vào tanh luôn. Hợp lý. Tanh của đối phương đang rất là khó xử lý như kiểu là Scanner cũng như là Gna. Thì lề đằng sau hợp lý, cá sấu đây đằng sau Sehu gần như là chết chắc ở cái timing hiện tại rồi. Chết mai chết. Nó tơn sau á. Bắt buộc Gna phải tê lên. Thành công cho việc của họ rồi. Ngăn chặn được cái bức farm của con Gna. Gna tele của này rất là khó farm luôn mọi người. Đang nói chung là rất là bú ở cánh dưới, nói chung là 1v1 gần như là vô địch ấy, nhưng mà tự nhiên lại bị áp lực tele theo đồng đội. Thả sâu, thả sứ giả ra hợp lý. Nhưng mà đối phương có thể tiến tới. Tele hẳn ở sau, chứ sau cho chắc luôn. Thứ Hà ở đây mắc lỗi có lẽ sẽ phải nằm xuống bị DC lại. Bắt buộc phải bắt tốc viên. Thì cái trụ đường trên chắc chắn là sẽ mất tới con Gna này rồi. Nói chung đội hình bên phía của mình các bạn là hiện tại họ có cánh Gna rất là mạnh. Nhưng cái vấn đề của họ là con Oriana với con Ace là chơi game của gì ta? Ở vị trí của Scout có quay ra để có thể lính bắn vào người Scout. Thật sự là quá khó để có thể kết liễu ở đây. Đúng với phía đội hình này rất là chậm lắm, hợp lý. Cái đội hình này cần đánh cái tempo rất là chậm. Mục tiêu của cái đội hình này đó là đợi khi Ace với Oriana xong và đánh nhau. Thì đơn giản là xử lý những cái khó khăn của họ, đó là cái lính của con Gna đang quá mạnh. Nhưng hiện tại họ xử lý thành công rồi, Gna mất tele rồi nên là áp lực ở cánh gần như là không có quá nhiều. Nhưng cái thế này thì là quá kết thúc của con Gna rồi. Chung là nó đè mình thì mình phải chịu ở tập này nó thế mà. Nhưng mà đừng để kiểu nó vừa đè mình nó vừa tele giết đồng đội mình, cái thế đấy khó. Nó vừa đánh mình mất máu. Đây, xong mình lao vào bên cái thế cắm mắt cương cương cái này xong tự nhiên nó tele, nó khó đánh. It does become very difficult for LNG, and LNG have to play off of like this nocturne threat for all of their side lane plays, and you have to look for the possibilities of those trailing split push. Rồi lên đầu lạ như thế, kiểu không lên giấy đi ra đi với Gna là gần kiểu đâu không thấy. We talked about it a little bit in draft, right? Oriana isn't the best in a split push position, especially when you have something like the Nocturne that can jump on you. But because Xiaohu knows Breathe can survive in a 2v1 for long enough. Hình này rất là khó để có thể chơi game ở tham hiện tại. Bên phía của mình họ cần phải củng cố thêm sức mạnh cho con Gna, những con đấu sĩ của họ đánh theo đấu sĩ của họ, Scanner cũng như Gna. Nhưng hiện tại là Ace và Oriana có quá khó để có thể chơi game rồi. Xong gần như là không thể. Amperon cũng không được với cái đội hình như thế này. Nói chung game đấu nó nhìn nó đúng căng thẳng luôn đấy. Lỗi ở đây đầu tiên là WBG sắp lên đánh hay vừa lợi thế vừa xong tự nhiên đánh team phát lỏ hết luôn. Nhưng mà hiện tại thế trận của họ cũng không biết là tốt hơn hay không nữa. Gna nếu mà có tele từ cái pha tham minh cánh vừa rồi thì có lẽ sẽ là rất là tốt, nhưng mà hiện tại là cái tham minh hiện tại Nocturne 11 sắp hoàn thành đồ 2 rồi. 20 giây nữa mục tiêu sẽ ra. Nhưng mà bên phía của lính không xử lý với lính con Gna mà tiến hành ra khu vực rồng này chắc chắn là lỗi rồi. Đánh kiểu này thì cái trụ 2 gần như chắc chắn nó sẽ mất. Phải xử lý với lính của con Gna trước rồi mới thành ra rồng. Đó là cái cách đánh của cái đội hình ở tham minh hiện tại. Đây, ví dụ con Nocturne ở đây sẽ áp lực vào con Gna này. Con Gna hóa to xong rồi kêu cả sầu gì theo là con Gna sẽ chắc à. Mà Nocturne lợi tầm nhìn thì khó. Anh được gì đây? Cái lính đánh đội hình này để phải chủ động mở rồng trước là chắc chắn là không được rồi. Xử lý nó chung là cũng không vượt bằng những cái đội LCK. Chỉ có thể back về. Vị trí cực kỳ đẹp, vị trí của Scout nhưng mà vẫn phải back về để có thể di chuyển lên áp lực con Gna một xíu. Áp lực xong rồi mới xuống đánh rồng. Đây, quý này nếu mà đẩy xong thì sẽ đánh rồng. Nó hơi khó, Nocturne cái gì khi đánh rồng kiểu gì.
I really want to highlight Light. Light has such great potential in this game, and he's been so good for Weibo all summer long. He's got 2 items here with his Phantom Dancer on top of the Kraken Slayer. Pretty big advantage versus the Jhin that's just on the Tiếp last tục là cái em whisper lốc cánh. pieces. So Hai bên rất là khó chịu. Nhưng mà hai bên rất là khó để có thể mở rộng được đó. Nhưng mà không, phía cái bên có lẽ là đang muốn mở rộng với cái ngưỡng sức mạnh hai đồ vị trí của Gna. Ôm cánh dưới tốt vị trí của Lý Nính. Gna 2 đồ rồi nhưng mà đánh vẫn rất là chậm rãi, không tele ra để ăn rồng mà xuống dưới di chuyển xuống dưới áp lực vào con Ari này đã. Hoàn toàn có thể kem Ari à không? Chuyển ra ăn lính rồi. Ăn lính nhưng mà mở rộng á. Làm sao? Vị trí của Scout sẽ bị con Gna tóm tới. Như có sao hay sao á? Lý đánh này không? Một cái bắt tele rất là đẹp ở con bồ đỏ từ vị trí của Lý Nính. Tắt đèn và tele. Rất khó khăn nhưng mà vị trí của Háng ở đây mắc lỗi rồi. Gala ở đây cũng lẽ cũng sẽ phải chết mà thôi. Gala nằm xuống, Lý Nính không tele để có thể cover và cover thành công từ vị trí của Gala. Nhưng mà Scout ở đây mid hết chiều rồi, chả có chiêu nào chống cả. Sehu vẫn phải nằm xuống. Vào tranh mặc dù mắc lỗi từ vị trí của Háng nhưng mà Lý Nính xoay chuyển rất là tốt. Cố gắng bách về để phòng thủ cũng như đó là lấy cho mình trụ cho con cá sấu. Nhưng mà có thực sự đánh cá sấu lấy trụ không? Quay nằm xuống rồi. Thế đây từ cá sấu có cho mình 2 đồ để thủy ngân rất là mạnh. Ari cũng phải tele theo để có thể đánh nhau. Mà chỉ cá sấu lực. Đồ cá sấu thì gần khác với gì đến ra. Nhìn rất lực. Và không đánh giá cao con cá sấu. Tưởng rằng thế là cá sấu luôn. Nhưng mà bây giờ là không có thiêu đốt, không có giảm hồi máu. Mà cá sấu có cho mình nó nhìn đồ nó thật sự biết được không? Nhưng mà bên phía Lý Nính nó ra tranh chắc nó sẽ tốt hơn cái binh thật. Bao giờ Há mắc lỗi thôi. Nhưng mà đối phương có đại băng tiễn mình không có thể thủy ngân rất là khó để lấy tầm nhìn về phía như thế. Kiểu cũng không phải lỗi nhiều cho lắm. Lỗi là kiểu mình kiểu người ta biết mình phải đánh như thế. Kiểu đó chỉ đơn giản là muốn nói chung là Háng chết pha rồi xong rồi bên phía Lý Nính xoay chuyển sang những cái pha phòng thủ đổi trụ rất là tuyệt vời. Chứ đừng có Háng chết xong rồi tele ấy, mắc cái thế đấy đúng lỏ luôn đấy. Cái thế chết xong tele nhìn đúng lỏ luôn. Đánh rất là hợp lý, chết phát chạy luôn. Mà sự chết ở đây cũng gần như là hại vị trí của Gala. May mà vẫn chạy được, không hiểu sao. Còn Gna không rờ trong pha vừa rồi luôn. What the fuck? Really bro? LNG to have multiple members flanking. That Nocturne ultimate power there actually. Tại là cái sim nó bị gì sao nó bị drop FPS rồi. He's just going to run you down. Having free access to push out that top side allowed him to secure Starak, giving him that additional durability and helping LNG clean up the fight. That's the key right there, Betty. No longer weak if you get that extra gold on the top side, allowing him to get to his 2. Rồi nốt một game xong rồi sắp chỉnh lại. Bây giờ chỉnh lại thì phải tắt sim nó hơi phiền. Cũng chả biết về sao sim hai máy mà cái kia để Gareth có 7.000 8.000 nó bị lạ. Rồi không có thể thì ngân lại thôi. Mà bắt đầu vị trí của AC bị né được cái E, vị trí của Ari né được Q2 vị trí của Ari nhưng mà chắc chắn là không sống được rồi. Háng thậm chí là còn không chết luôn. Bình vỡ trận này, đánh cái gì này? Đánh tới đây thôi, đây là đủ vui rồi. Hai phía Lý Nính đánh kiểu đúng không vụ luôn. Biết cái đội hình này, cái tham binh lợi thế nhất của cái đội hình này đó là cái tham binh 2 đồ. Đánh nhau một pha đối phương hết spell xong tiếp tục là đẩy nhịp độ nó nhanh hơn đấy. Kiểu cái đoạn một đồ đánh đúng chậm luôn đấy. Cái đoạn đấy thì đối phương vẫn full spell còn đánh. Đối phương với hết spell phát nó. Mọi người thấy thì cái timing được đẩy lớn rất là nhanh. Háng đứng đây biết các kiểu các thứ này. Muốn mở vị trí của Háng, muốn bắn từ vị trí của Lai nhưng mà Lai chắc chắn là không gây được đam khi tắt đèn bị bắn vào, mặc dù xử lý rất là ghê, né hôn né Q2 các kiểu các thứ. Mà mai sống. Thì ngạc. Kiểu thì cảm thấy Van Beek nó cũng hơi lỏ, xong rồi đường mấy thứ cũng hơi lỏ. Nhưng mà kiểu họ xử lý teamfight mấy thứ nó rất là tuyệt vời. Hình như là bên phố WBG chơi tới đây thôi, vui đủ rồi.
and the Gnar, who had been a very big factor, actually walks over and everybody's already dead. The big thing for Weibo, though, is LNG have kind of won the last two fights. They're still only 2,000 gold ahead. They haven't picked up a Baron. They haven't even taken the mid-tier one. Weibo are on sole point. All it takes for Weibo is one good fight and you feel like the game's over. For LNG, all the fighting seems to be happening a little bit mismatched. La đánh an toàn dữ vậy. Không ăn con xe, kinh nghiệm cũng không ăn luôn. The problem for Weibo is that they can't find these good fights. So far, they haven't really been able to find that big wombo combo engage. They're finding picks here and there, but once you commit all of your damage onto a single target, you kind of run out of steam very quickly. And in the re-engage and the skirmishes, LNG really do thrive. Look at the bottom of your screen. Vì mình kêu được dùng 4 thì có hốc không? Cái thế này sao đánh dùng 4 đấy? Cái thế này là đội hình này nó không có tí cơ hội nào xếp ở sông luôn. Dường như là không còn cơ hội ở sông nữa rồi. Hiện tại cánh cũng không có quá mạnh hơn, có cả 6 quá nhiều nữa rồi. Dường như là cánh còn thua đấy chứ. Cánh Ari gần như bố rồi. Nhưng mà có những cái mắt rất là tốt phát hiện ra vị trí của Ari. Mà đội hình này muốn Abaddon thì gần như là không thể rồi. Weiwei hoàn toàn có thể solo cho mình vị trí rồng, nhưng mà Onin ở đây để có thể Onin vào con Baron bên phía Lý biết được hay không, có cho mình là thấu kính, cần thấu kính sớm nhất có thể. AC đối phương đã bắn đến cái thứ 7, cái thứ 8 rồi. Rồi Lính như trồn rồi. Là sao? Là sao? Thật sự Abaddon dễ như thế không? Chắc rằng là bàn đạp để Rakan chạy về với cái tốc biến của anh ấy. Chạy được từ phiếu của BO Gaming. Nhưng nó làm gì ấy? That they were on, now they're going to rotate over to it, but with the Baron empowered recalls, look at the tempo available to Weibo. They have both solo laners pushing top. The tower's going to die while you're now picking up your dragon, and Weibo are going to push this one through. Giảm bitrate xíu AZ. Vừa bởi đây có luôn. Cái này là bị lag không đấy. Ở em béo đi. Pressing towards that 3,000 mark. Weibo have so much gold standing on the map. A tier 2 in mid lane, a tier 1, tier 2 in bot lane as well. Vô Gaming cho tướng đột phải Abaddon đó. Bởi họ không đánh được rồng thay mình đó. Nhưng mà đâu thì Abaddon như thế đâu. Ironically, using the darkness against the Nocturne team to their advantage, Weibo are able to secure the Baron. They concede the dragon for now. SofM hồi lại thậm chí có bộ Baron luôn, rất là dễ để có thể lấy được những cái lượng trụ từ phía Lý Nính đang sở hữu. Hai cái trụ, một cái trụ một. Muốn mở cái gì đây? Mở rất là khó. Rakan để thủy ngân, Skarner 3 đồ để thủy ngân, Gna có cho mình hai cái kháng hiệu ứng 3 đồ. Đánh hồi Baron thấy cảm thấy thua luôn rồi. Mà không sao? Bên kia là WBG Gaming mà, mặc dù có lợi thế cảm thấy một sút mà thôi với cái đội hình như thế này. Nếu cho mình trụ bách về chuẩn bị Baron sau sẽ lợi thế rất là nhiều. Nhưng mà nếu cho mình trụ 2 đánh an toàn thì ra để mid. Nhưng mà không, họ muốn tiến tới cái trụ 3 từ phía Lý Nính, đánh kiểu này rất là dễ mất spell ở những cái pha dòng sau. Rồi, bắt đầu có những động thái bọc sau từ vị trí của cá sấu rồi. Rồi nó bung ra không quá nhiều ý nghĩa. Ui, này bắn trụ cái gì đây? Cá sấu đang một vị trí trong bùa xanh của mình, bắn trụ cái gì đây? Auto bắn trụ, bắn thử cái. Đúng sao bắn nhanh này? Hai con xe vẫn còn kìa nghe. Ok, trụ mất rồi. Gna sắp hòa về. Tham mình này cần lao vào hay chăng? 20 giây nữa. Lính đánh đúng không vội vậy. Chờ mình lấy được cái nhà lính rồi, hắn đang vòng sau, hắn bị xuất hiện, hắn bị tắc dần đón đầu. Gna bên này chặn đường cá sấu cũng như là Ari, W tốt. Gna vào thế khó. Nhưng mà Weiwei lao vào vị trí kia một mình, what the fuck? Rồi, mấy ông Lý Nính. Giờ mà nói thì đánh có tốt đến đâu thì cái ban Vic này cũng mai cứu. Là kiểu gì đánh rất là tốt thôi. Nhưng mà có thật sự là
Cái đội hình này là cái đã ra minh hai đầu đúng mạnh luôn á, xong rồi đã ra minh hai đầu tiên đối phương có baron chả cái đánh được gì luôn đấy. Họ chả hiểu cái đội hình bên trái này thì là có baron đâu. Đam baron thì có mỗi AC xong rồi. An incredible back and forth. Great demonstrations from both sides. Assassin bật lại đấy mọi người. Assassin thì bật lại á, hiện tại nó hơi lắc. Cái được frame nó tăng gì ra. And if you're wondering why I move the way I do, I just feel so good, good, good. I just feel so good, good. I just feel so good. Vẫn là này chắc phải tìm hiểu sau ấy. Tôi chỉ có đến nó cũng là giảm đấy còn 5.000.
Học từ Drafter đi á. LNG thinking about the dive. Breed dives back in. The damage going down onto Christmas. He's made with dash away. Suppress on Gala will lock him up onto the tower. Zucker slicing and dicing his way through. The charm connects and Light is down alongside him. Easy enough. Breed just 1v1s him. We talked about how it would be a struggle for Zucker. Well, we see it coming up here for Breed. In and get the damage down onto Breed, who somehow still survives. Zucker down. Weibo collapse. It's 4 for naught in favor of Weibo. And I don't think that's going to be enough to fend off Weibo. That's a good point, Kobe. In our battle of the LPL, it is Weibo that comes out on top. And it was so interesting because going from kind of the beginning, the draft, into the lane swap, this is the correct team that won off those moves. As we see here in our HyperX Reflex replay, Weibo secured the Baron also after getting picked off a few times to get back in there. Some of their decisions of when to fight weren't great, but the objective control was the big difference maker. Because this game got a little messy, but getting to a very early soul point makes it so hard to play out for LNG. Yeah, and even when they were looking for a flank in this fight, you see they had vision on Hung coming around. Tarzan's able to get him, and there's the Orianna shockwave going Thế là sao không mang Gna luôn á? Kiểu đối phương đã cho cơ hội mang Gna của tao đi, tao đánh hay lắm. And, you know, Đúng không? Weibo, like you said, they might have chosen some poor fights in this game, given some Look at that goal grab, a little up and down. in the goal graph. This is an LPL game. But the big standouts for nhìn me cái lượng are nó đúng Breed kiểu on this Gnar, and Bro, then phát the thua luôn way đấy. that Weibo set up the map. We talked about how LNG don't like to be disturbed early. What is this? What are you doing? Oh, this is the story of the game. It's Weibo carrying Xiaohu. Oh! Yeah, you may have thought I was being a Xiaohu homer, but I was not. Yeah, that's I gotta go front up on that one. Was he being carried or was he doing exactly what he needed to do? His Gnar was super fed, and we actually requested some stats for Breathe on Gnar specifically, Jat, because the guy's insane. It's been such a power pick for Weibo every time he's been on Gnar, and this game was no different. So he's now 5-0 at the tournament, and on average, he is up 18.4 CS at 14. It was even higher in this game, in small part, and maybe in large part, to the lane swap. Yeah, and I think the most important thing that I really want to highlight for Breathe is that his Gnar timings are really, really good. And he even had one super early on when we talk about this lane swap that Weibo were able to set up. I think when he does end up TPing into the bot side to get that wallop off under the turret, that's huge. His Gnar timings have been good. His laning has been good. He did almost a third of his team's damage share in that last game, so he's also just doing a ton of damage, and he's a big part of how they can set up these fights. Yeah, you mentioned the lane swap, and Weibo really got ahead there. Emily, do you want to kind of break down what they did correctly? It started all with that early dive. Well, yeah, we're going to look at two cross-map plays here as we play out this bot dive that I was just talking about. Breathe is going to come in, get that 3-man stun right here, and then you're also going to watch Crisp, where he's going to be able to come around and get out even though he dies on the back side of it. The big thing for me is that, again, Breathe is able to come in. This lane swap had already set him up in a really good spot above Zuka's Renekton. I think one of the things that the lane swap did was really take Zuka out of the game early, to the point where he was getting solo killed by Breathe on the top side, and then we see them being able to set up this kill right onto him here. Oh,
every top laner knows this moment, right? Because Yeah. he got TP'd back to top, then The got spotlight. got chunked out by Light, and it's like, okay, surely I could walk back to lane. And Tarzan on this corner, right place in the right time. And I think the important part here is when you're playing Gnar into Renekton, the biggest time Renekton has threat is around levels 4 and 5. But when the Gnar is level 5, when Renekton is level 2, that threat completely goes away. Yeah. So then he Yeah. can just take over the game. And it was interesting to see because there were a couple of things I think went wrong for Weibo in those mid-game skirmishes where LNG came on ahead. Their was Gnar worried. wasn't there, but you could already see how strong the Renekton was at that point in time in the game, even with being put behind. Oh, breaking news. LNG choose blue side. That'll be the very first time here at Worlds that they're on the blue side. And it's very warranted because I do think that even as someone, you know, I think Weibo is going to end up winning this series. That first draft, Tarzan got probably the best jungler in the tournament. Brief got to play as Gnar again. I don't think either of those two things are going to be true in the next draft. Zhao, who got to play? Oh, yeah, He did. He got to play Orianna. And the other curious thing on the side of LNG, you know, now that we kind of have a better understanding of the meta on that red side, you do have to ban both the Aurora and the Yone and remove them. I also think it was kind of curious to me because Vi was up. And that would have partnered really well with the Ahri, right? And then maybe we could have seen a little bit more early action from LNG specifically. So I am absolutely curious to see what they bring out on the blue side because we haven't seen them there yet. And I also don't want people to misconstrue LNG having their first blue side game. It's the first time they've been able to choose their side. Yes. Yeah. And they prefer blue. Yeah. Because, as Emily just pointed out, the Aurora and Yone are likely required bans. My surprise meta breaker of the quarterfinals, I thought was going to be Sylas. So did Weibo. They just blue side banned it against LNG. So that's the type of stuff that will be open to LNG this time if Weibo actually decides to ban Aurora Yone because they will be losing so many valuable ban slots. Another thing, we talked about it at the top of the day as well, but this is the first game that LNG played in a long time. And I, unfortunately for you, got to cast my mind back to the KT versus JDG series last year. Why are you doing this? Well, because that's a similar thing that happened. I think as the series progressed, we really saw JDG get back to the form that was expected of them coming in. And after game one, I don't feel confident enough to say that the same thing won't happen with LNG. Because even this game, again, was quite close. I think Scout in particular had a great performance on that Ahri. If only he had a vibe with him to go dive instead of that Nocturne. And I think you saw what we set up in the beginning, right? How well these two teams know each other. Weibo playing the map bidder, choosing some rough fights where LNG could get ahead due to their talent. We'll see what they do in game 2. Yeah, I mean, LNG's warmed up now, guys. It's going to be completely different. Let's head over to our casters. Welcome back to Worlds 2024 quarterfinals where Weibo are one game ahead of LNG. I'm still Medic, that's still Kobe, that's still Vedi over there. Now, we have been informed over the break that some people were confused by a pronunciation of Zucker's name. Now, we listened to the LPL English broadcast, and it was pronounced Zucker on the LPL English broadcast, but we have seen some people saying that in Chinese, it's actually pronounced more with an I, Zika. So I think, for clarity's sake, we're going to go with Zika for this game, and we'll continue with that for the rest of the series. This Champion Select is powered by Omen and HyperX, and we are right into Game 2. By popular demand, Zika! All right, Kalista banned out again for the bot lane Prio, and again, the Rumble's still here. Let's see if there is a big shift after the opener for game number 1. I don't think nhìn đến đội xanh Van Kalista. Cho nó kiểu gì Slot 4 Van Kalista một mid top rừng ở slot này. Gna liệu có cần ban đi hay không? Mặc dù đội xanh muốn Big Scanner nhưng thì cảm thấy họ không có một rất là muốn đánh con Nocturne, họ không muốn đánh Scanner ấy, nên là ban Scanner cũng hợp lý. Vậy con cần bán tiếp theo có lẽ là con Gna. Ngắm bù Nico, vậy thì cái này chắc chắn ta sẽ thả ra Zone Aurora rồi. Tại là một đội nữa muốn dùng con Aurora để có thể khắc chế Zone ở đây. Nhưng mà đấy. Expect Weibo to leave them both up here. Maybe get rid of the... you don't even really need to get rid of Nocturne because he only works well in conjunction with that Orianna. Weibo taking a little bit of time Mà cả 6 chiếc vàng Gna, what the fuck? Renekton, Skarner, Kalista having been removed. There is the Ziggs taken away. Where will LNG go first? Aurora hay là Zone? Vẫn tiếp tục là Zone, tỷ lệ thắng cực kỳ cao. Mặc dù không có Rumble để phối đội hình, nhưng mà Weiwei là người chơi chất tướng rừng carry AP được. Mà để đối đầu với Aurora thì thật sự là hơi khó biết rừng AP.
Có lẽ chỉ dám đánh cay xa với Mokai vậy thôi. Rồi thì để đánh để thua cái đầu tiên nên là Van Pick bắt đầu những cái lỏ đó. Aurora chắc chắn rồi, bình thường sẽ là Aurora kết hợp với Nocturne pick luôn. Không, pick trước cho mình con AC. Sezoni Kaisa. Sezoni Kennen. Kaisa rất là khó để có thể đối đầu với Sezoni và Zack. Cái Sante, what the fuck? Con pick cái gì kỳ đấy? Họ biết là Sezoni Zone rất là mạnh, họ biết là Sezoni Zack rất là mạnh. Nhưng mà ba con này phối hợp với nhau gặp cây Sante thì đánh kiểu đéo. Thế là kiểu mạnh cộng mạnh. Xong rồi kiểu pick nó bị trùng, xong rồi nó bị giảm sức mạnh đi ấy. Kiểu Zone với Sezoni chắc chắn là vô địch rồi. Nếu mà có thêm Kaisa kiểu bổ sung thêm như con thế, bổ sung thêm con Zack vô kiểu nó bị yếu đi ấy. Đấu mà. Nhưng trường hợp này đâu phải hiếm đâu. Pick toàn đấu sĩ xong gặp con cây Sante chả biết đánh kiểu gì đâu. Hai con đều đi không lại, cây Zack với Zone đều đi không lại con cây Sante. Kiểu thừa đúng không mày? Ví dụ kiểu nó kiểu bị thừa ấy, kiểu ví dụ cái sức mạnh của bạn là 8, xong rồi bạn bích trùng với nhau phát sẽ thành 7 luôn. Chả biết phải nói kiểu gì ấy. Meanwhile, you don't want to play multiple melees for LNG into a Braum, and you're looking at avoiding some of these defensive options. Con cây xa. Nói chung thì nên một big zone này thì nên chuẩn bị cho mình đó là con cây xa đối tượng. Đội hình này không cây xa thì Thọc chỉ đi tới những con AP khác. Rick thì đã bị ban, cây xa bị ban rồi, AP khác thì không biết là Gala đánh được hay không. Nhưng đó này đi với AC sẽ có những cái thế như kiểu là Seraphine chẳng hạn. Nhưng mà có lẽ họ chỉ đơn giản là pick một con Varus để lấy chút đi sang tầng phép đó mà thôi. Xong rồi đội hình đối phương Aurora khi nhìn thấy Varus là kiểu ha ha ha, không ban Nocturne. Vậy thì sẽ là pick support trước để có thế Nocturne. Đội hình đối phương gần như là chỉ đánh cho mình là Jin với Varus đi với AC. Pick Nocturne ở slot 5 là win mẹ nó rồi. Đánh cái gì nữa? Pick support 4 không? Pick Nocturne ở đây thì thật sự là đối phương thấy pick Nocturne ở đây không nên pick ấy. Kéo, đối phương đánh bò gì mình đánh Nocturne xong rồi mình cứ ha ha ha. Mu rừng. Hợp lý. Một chất tướng có lẽ là trên ninh với FlyQuest rồi. Con này là con cực kỳ căn tơ chất tướng Zone. Tại vì con Zone không thể nào lên được giải thủy ngân. Và thật sự là những chất tướng. Nói chung Amu nó kiểu gây đam toàn AOE mà. EVR với W á. Đánh với ba đấu sĩ xong nghĩ ra là hợp lý. Trường hợp này không biết Amu thì rất là khó có trường hợp biết Amu. Nào thế khó làm đánh Ezreal. Amu này Amu dừng chắc rồi. Ezreal bị ban Rakan. Ezreal với Reo. Cho mình đầm bò. Cho mình là Lona, Ezreal phải thứ nó phiến Reo ấy. Reo đúng không? Reo có con mới không? Thực sự thì cứ đánh tanh, xong nghĩ đánh tanh hả? Cứ đánh với con khác nó bị phiền quá. Một con mới, một Renata à? Thôi đừng quá Renata Amu lỏ lắm. Đừng tin vào con Renata Amu. Nhưng cái đánh tanh là cái này xong rồi còn gì, đánh theo AD, đánh theo rừng, đánh theo mid. Đang lại một đội nữa team vào con Renata này. Là ai đánh Renata thì được chứ, mình nó mắc rồ lỏ đánh Renata chi ấy. And with the Amumu here, very excited here for game number 2. Game number 1 seemed like both teams were very antsy here, and the planning from Weibo definitely had paid off. Weibo Gaming once again going for Nào a sao? fight composition. Cảm thấy đội hình bên phố của mình được đánh giá là tốt hơn hẳn. Nó chỉ hơi gặp vấn đề ở cái tham minh cánh khi Renata của bạn rất là yếu. Last game it was more about finding those picks, those opportunities. This time around really looking to try and use split push pressure, isolated 1v1. Thế bên kiểu mặt nạ với Sojin với AP cũng ok. Có hết là sao kích hoạt được cái mặt nạ? Quy đâu có kích hoạt mặt nạ đâu. But we'll see if they can execute it this time around because those final fights
That Baron call caught them completely off guard in game 1, and really that was the nail in the coffin Kỹ to năng là allow được them mà. to secure it. Được sao? À bảo bạn kỹ năng là được. In controlling objectives as well. And I will also say, since Xiaohu did play this matchup versus DK, he's obviously very, very comfortable with it, and Weibo are very comfortable as a team giving over. Năm ngoái cũng chửi cái bơ bên cuối cùng nó vào chung kết. Năm ngoái là kêu năm ngoái đâu nó gặp là mấy đội ở trên đâu có kêu nó yếu đâu. Thế là lúc so sánh ở trận chung kết so với Tuyên thì kêu nó yếu chứ. Yếu vực cờ lời. Nhưng cái bộ mình game này ban pick nó tốt hơn hẳn á. Nhưng mà ý là game đó nó rất là dễ nhưng mà bạn là một con reo. Đơn giản thế rồi. For those that don't remember that game, his Yone found some incredible engages. Within that game, I think he found 2. Lag cái gì nữa? Lag thì hiện tại nó không bị drop FPS á. Lag là bị do ngoài do mình. Hợp lý. He's a proficient Yone player domestically and he's proven it internationally. Để này nó hơi tỏi. In the other game, Yone is not much of a champ. He doesn't offer much. He's not that strong of a duelist, and he's getting bullied out of his jungle by Light and Crisp. We're looking to get a bit of information now. You would expect LNG to look for the lane swap because it's bot lane 2 versus 2. Nên phiếu Lý Đính đang muốn rất là chủ động swap lên khi có cho mình kèo đấu Zack và Ezreal và Leona ở đây. Hợp lý, đời này swap lên rất là hợp lý. Nhưng mà đi vào hơi lâu. 1 phút 25 mấy ông vẫn đang ở đây, vẫn đang đứng đợi. Phương vào chậm quá, với bố không quen với bố còn người đánh nhau luôn. Ok, chạy rồi. Rồi, Brett dám đi đường đấy luôn, dám đi đường đấy luôn. Mất lính rồi. Rồi, Xiaohu bị e rồi. Cái thế vừa rồi là Scout đánh đúng cẩn thận luôn á. Không để được support đối phương ra mid quá nhiều. Mà không, vị trí của Crispy lao tới tấn công vào và lời hơn cho vị trí Lý Đính hay không. Lý Đính mất cho mình là tốc biến cũng như mất nhiều lượng máu ở đây. Hôm nay bo mấy vậy SofM ca. Cảm ơn em nhé các bạn. Hiện tại là 4-5. Mở quá, hiện tại đang để cái hiện tại là để cái 2560 không đợi sau cái này chính 2560 nó bị mở. Nhưng stream 1920 thì nó bị HD nhưng mà nó bị giật. Không, stream 2560 thì nó bị mở. Giờ sao? Hung only got a tiny sliver of experience through mid lane, so if they opt to go for that defense, then it is going to be a little bit risky for them. Cái này kiểu so xem thì không bị sao á, nhưng mà lúc stream thì nó lên thì nó bị sao? Không chả hiểu về sở thích kiểu gì. Rồi dắt tele xuống dưới. Nếu là khỏi vào trụ, đừng có thăm vào trụ. Way cũng xuống ở đây rồi. Zika now underneath the towers, almost 2 plates gone down. Tarzan trying to get these Krugs for level 3. Still sitting only at 2 himself. Đào hoàn toàn, má đổi đường này lời quá lời luôn đấy. And Hung not really punished for the fact that he's on level 1 because Crisp also losing a lot of experience means that he doesn't have that handshake to set up any CC for the team. Để HD rồi. Cái cũng chẳng biết vì sao. I will say that it ended up hurting Tarzan a lot, the delay at the beginning of the lane swap and him just kind of waiting and watching by chickens. Giờ cái này hiện tại phải dắt stream lên được. Doesn't have anywhere except for his blue buff to go farm. He just goes back and get his level 3, but now he wants to make a play. Chris flashes away. Zika does have a flash of his own. The handshake flashed away from Tarzan trying to get in with the bandage shots, but he's going to be stunned up with a shield of Daybreak. Tries to flash the Zenith Blade, but can't escape it. First blood to LNG, and they're looking for more. Chris has no way out. He's put in the dirt by Zika. The lane swaps on the other foot now. LNG are getting big advantages out of it. There's no camps left there. Hơi bờ một tí nhưng mà vẫn còn được mà. An easy target. Weiwei slides in on the Sejuani and LNG Chả biết về thỉnh sao. have taken control. Now Light even under pressure does have flash and has to use it. Just a great punish across the board from LNG. I mean, we think about what Weibo tried to do there. The flash commit from Crisp. You talked about it in the previous game, Kobe. He's a player that has high highs and low lows, and that was an ambitious play that got turned on its head. Great collapse from Weiwei.
The Sejuani passive getting a lot of value when paired up alongside the Leona. Không, biết thì đã rồi. Hiện tại And, thì LNG walk away with 2 kills and a cảm thấy 1.2 sao đi đường goal lead. game này lỏ lại back về phút thứ 4 rưỡi rồi. Sau đi đường lắc 2 game. Thử xem YouTube coi có hát KTG. Cảm ơn em béo nhé. Thế Zika being forced to flash away. Tarzan with a flash to try and sidestep the Zenith Blade. Doesn't quite work out for him. And of course, Crisp had already committed his flash, so it ends up allowing Zika to collapse onto him and get a kill. Started opening up towards the bottom side of the map, and when they hit the tier 3 there, they've immediately sprinted up towards top to match Gala and Hung. I thought when they passed down bot side initially, they were just going to give up these first set of grubs, but it looks like they might actually want to challenge for them. Looks like it. I mean, Ashe this early on is pretty strong. Shahu's ultimate's going to offer a huge amount of value as well. The trades back and forth in the mid lane. The waves thế xin 4K là trước bị một lần nữa, chả biết vì sao. Tự nhiên 25 sao không thì nó bị vỡ. Team kia thì nó bị gì? Nó bị FS đúng không? You have no inherent escapes yourself. You have to like use an opponent to try and bandage toss away from. And so you become almost a liability at early grubs fights if the early skirmish goes against you. And so Tarzan's like, you know what? I want no part of this. I'm just a lonely Vô tụi mình cái mày cúc cởi chứ cái gì đó. Game đấu free không muốn làm khó không. Nhưng mà bên kiểu cái trận đầu đường này nó hơi lợi sao? Nó cảm thấy cái thế ăn được con cua dưới luôn ạ. And how do they reassign the lanes? Well, of course, Scout goes back to mid. They send Gala to bot, and they're going to have Zika try. Thì bài đấy hiện tại đang để 16.000 đấy, đang lên giảm xuống à? This gives LNG an opportunity to set up for the Dragon earlier. And sure, while some farm will be lost, LNG is now in a better position to push out this bot wave, get control over mids, and Zika now hitting level 6. I expect his TP to be available should a Dragon start off as well. So LNG making those smart map movements here, ready for the first Dragon contest. Usually when you see a team get those first 3 grubs, they are giving up the Dragon. It's a net neutral play. You're trading neutral for neutral. But here, because they get that push early, because they were able to stop light on the reset, LNG can set up in the river first. Well, crucially, it's also because Weibo tried to match on the top side, right? Knowing that bot side ended up delaying their recalls has given LNG so much time. And look at Tarzan's positioning. On the top side of the map, he's not in a position to contest. So LNG in full control of these early objectives. Yeah, again, I think that is the correct call for him. Just play opposite side again. He's a bit of a liability at the moment. Wei is so close to level 6. Will get level 6 off of the Dragon. Sejuani with ult advantage and flash advantage. Way too much power. Tarzan, though, getting collapsed on. Scout's going in for this. Tarzan doesn't have the flash yet, has the curse of the sad mummy, but can't get away from the counter-strike. The chase goes in as well, and maybe his fate is sealed, but the knock into the wall, into the all-out will pull Scout back. It's not quite enough damage, and Zika takes the kill on Tarzan. In the end, LNG get 1. The lonely mummy, no flash, eaten up here by the solo laners, and now Zika with double buffs. Man, Breather's not going to have a good time in that lane for the next while. Gala Đừng cứ canh nốt game rồi chỉnh lại á. Cái chỉnh lại nó cũng hơi phiền, phải giảm cái làm thống 1920 á. Rồi lại không có tốc biến cho không. Mà tốc biến này trượt. Biết mình với ông đang cái gì nữa lợi thế so với lì đỉnh vì đổi đường các thứ. Xong rồi giờ Van Beek nó như này luôn. Van Beek như này cảm vẫn thua luôn, chịu á. Still though, LNG with a kill lead, a gold lead, an objective lead, a good play from Light, but it's not enough to really bring Weibo back here in the early game. Certainly not. You know, maybe they can make a play off of the next Amumu ult for Tarzan when he does have his flash ready, and they can try and get some gold back into themselves, because if the game keeps going this way, it's going to be so hard for Weibo to control those side lanes with the early advantage on the Jax and on the Sejuani. Trying to keep pace there will be rough. LNG again. Hiện tại nó game về chỉnh lại. They've been rotating this bot lane, ready for the upcoming objective. And look, 45 seconds on the grubs. Zika is bot. You've got Gala and Hung top. They're already able to get that push in. And while Scout is bleeding a lot of farm in terms of gold, he's still in a very comfortable position. So LNG once again setting themselves up nicely to match those 6 grubs. All right, let's see if Tarzan with Amumu ult ready, with flash ready. Cái đấy không, chả biết phải sao. Tí xong game chỉnh lại nói rồi mà. Heading over
He'll go straight here through Raptors and head into it. Honestly, I'm looking forward to this one a lot. It's going to determine a lot of the mid game. No first items. Apart from that, Zeke's convergence for Weiwei has the Glacial Prison coming up in 5 seconds time as well. Hung still only level 5. Not going to crest 6 before the fight begins if the grubs are started on spawn. Xiaohu has that huge ultimate that between worlds can control so much space in a fight in the river like this, but LNG are the ones to start up the grubs, and they're going to have 4 before Weibo even breathe in their direction. And Breathe has no TP. He'll just be fighting Zika down towards the bottom side. Tarzan looking for a steal, but Gala's putting down the pain. Mystic shot just wide there on Crisp. He'll look to hit another. Hung takes the 5th. And LNG might even just secure 6 grubs as Weibo. They might as well have bought a ticket and some popcorn. All they've done is watch. They watched, and I don't think they like what they saw there. There's the arrow. Hits onto Weiwei. Glacial Prison going down as well. Crisp has the hostile takeover, but they can't get enraged, and the Flash Bandage toss does not connect for Tarzan. Weibo waited too long and still couldn't find the fight. They watched and then they whiffed Vedius. Cũng khó, hiện tại cái thế thua của họ nó hơi nặng. Chỉ có cho mình Aurora là có lợi thế, không Aurora tele của này mất cho mình sau nó lỏ luôn. I don't think they were expecting the movie that they were watching to turn into a tragedy. The loss of Flash from Tarzan is definitely going to hurt him. You've been talking so much, Kobe, about how crucial that Summoner spell is to setting up for these engages. And LNG's composition is very much about playing through these sides. And look at them at the bottom of your screen. A 1k gold lead for Zika. In the jungle, advantages being gained for Weiwei. And again, while Scout is a little bit behind, the important thing to remember about Yone is that's a good place for him to be in. As long as he's not dramatically far behind. If he's going even with you, then he's gonna become a problem. Yono's great from behind. It's the whole nothing personal kid, teleports behind you, slices you out. That's Yone's kind of bread and butter, right? With the fate sealed. For now, though, LNG in such a commanding position in this game. Đấy đầu gì? Đầu tiên. Has himself a bit of magic resist, likely going up towards a wit's end eventually on the Yone. For now, just those Zerkers. Usually you want the Blade of the Ruin King into Stride Breaker combination. Before that, not as strong as you'd like to be. Vẫn là gươm xịt vòng. Đối với cái này bên phía của mình đội hình rất là ok, nhưng mà hiện tại là cái thế trận của họ không quá tốt. Con sắc đang quá xanh, 111 chỉ số lính, 2 mạng. Edliu, rồi là những vị trí co của họ, đó là con rắc. Edliu đang quá thành á. Đồ này thậm chí là có một cái lợi thế cũng rất là ok. Không tranh bằng mà thôi. Từ cái trụ một vỡ luôn, đánh cái gì 6 sâu, what the fuck. Rắc ăn, con rắc này thật sự là không đánh được. Their map control is flawless. Scout trading in mid as well to make sure that they have some control over that wave. Now Crisp and Light have been able to get the push and they have access here. Game đổi lại mọi người. Hiện tại chỉnh nó phải chỉnh cả mình chính, chỉnh màn hình phụ nên hơi phiền. Chỉnh luôn thì cũng được, nhưng mà phải mất 5 phút. Đánh nhau ở đây, cứu cánh, cứu được vị trí của Tắc Giang xử lý ác. Về phía lì lính hình như đang rắc của họ đang mạnh mà họ trôn dữ rồi. 4-4 ở vị trí như thế này, nhưng mà Gala có cho mình mạng của vị Xiaohu rồi, Tắc Giang đang cố gắng finish cho mình là con rồng. Short, but still secures it in the end. Weibo found something out of nothing. Can Gala keep chasing here? Tarzan is a little bit trapped. Well, he's in the jungle, and that's where Tarzan likes to be. Too bad. But I don't think he's going to escape from that tree. That's Gala and Hung. Tarzan will dive forward, delay his death for a second, but Gala will get his second of the game. I mean, it was LNG to initiate the fight. Cái lượng máu của Scout người ta quy cái chết tôi còn gì đấy. But he's able to weather that engage. Scout's follow-up comes through very late because of the ultimate that comes through from Aurora. He's trying to stack up his Q. He ends up getting hit by the Renata ultimate, and now he can't really follow up. Flash is in, connects with the banana combo, meaning he doesn't hit onto anyone. And then Scout trying his best to follow up, can't really get much. Now Gala is able to get 2 kills, but given how far behind Weibo are, they get the dragon, they get 2 kills. And Weibo keeping game 2 interesting. So connecting with the banana means you don't connect. Correct. Yes. Got it. Oh man, the bailout there did so much to give Weibo some hope, but LNG, they're unperturbed by that dragon going over. They're right back to business here. Đánh cái gì đấy? Right back to the objective. Mình thử có rắc à? Muốn thử rắc à? Vẫn là xong à? Có mắt lên đẹp. Không ra say hello cái thôi. Căng vậy.
definitely a viable target to rush on the front line, try and burn him down. And the last one, though, unable to get the extra advantage. I mean, the Leandri's priority is very common. We see it a lot on moves, but it does leave you in a window where you are very squishy, very vulnerable, as you've highlighted, right? So LNG, they may choose in the upcoming fights to prioritize him, but alternatively, they can just continue to play the map. You can see 3 components completed for the Blade of the Ruin King for Scout. He is just a bit of gold away from securing that item, and it's really that very crucial spike for Yone where he becomes this monster in a side lane. Yeah, and guess what? Jax is already a monster in the side lane because Zika is rich. It's going to be very difficult to deal with Zika. Breed TPing down towards the bottom side to try and catch this wave. Still a 3,000 gold lead for LNG. And although their plans of world domination in terms of taking that Dragon Soul have been delayed by 5 minutes at least, it is a Mountain Soul for them if they can get it. And we'll see if they can in the next 2.5 minutes. As a note, Gala has just passed death as the 6th place all-time kill leader at Riot Internationals with 493 kills across the course of his career. We've yet to see a Penta here at Worlds, and Gala, known for one of his best, the Gala moment. It was on Kai'Sa, but maybe he can show us something on Ezreal here today. Yeah, we'll see if he can fight Jax for last hits. Scout, you can already see he's getting favorable trades against Breathe. Hung is there to provide cover. And just you look at the minimap, đội hình này cũng chả biết đánh cái gì nhá. it feels so Tham mình cánh là Tham thôi mình thua nặng. LNG's favor. Trước đến Tham mình đấy thì thua là đội hình này đánh cái gì đấy. The bot wave is well supported, and they're setting their sights on this bot tier 1. Weibo though want to keep it alive with investing resources of their own. What does that mean on the rest of the map? Cái này được Zika continuing to push in the top wave. Xiaohu should be able to wave clear for now, but that pressure is only going to continue to mount as they turn their attention to mids. Oh, what a cleanse from Light. Captain jacking that one, he'll get out. Only has to burn the one summoner, didn't have a second one, so it's good that that was all he needed to escape that precarious situation. True shot barrage just wide there from Gala, was blind into the forest. It does translate some pressure from top side there. You see Jax kind of leaning down a little bit. It's a nice little rotation from LNG, just in case, you know, Weibo tried to do something crazy there. Weibo, don't actually overextend, don't try and do anything crazy, and regardless, it is going to be the Rift Herald in mid and tower down another objective here for LNG. They can just rotate on over. Zika's going to catch Xiaohu on this movement to the side. They dive back in though with the Between Worlds, and now Zika is on the wrong side, and Dodgy still gets one with the lamppost. But his life is forfeit, shot down to Light. Không có quá nhiều. 1 for 1 as Zika Cho đối phương tí cơ hội ra xe đập bảng sắt đo. he flashes into the fog of war to Đúng cái hiện thì tại là bên phía của mình nó chửi. And finding a KO. Now, ultimately, that's not going to result in a huge amount. Ra con nó ra đi với nhau, xong rồi cái chân tê pick rồi nó rất là đẹp mà tự nhiên rồi đâu ra con Amumu xong rồi ra ta. Ra vì ba pick nó lợi thế rất là lớn luôn đó. Thêm con này cũng được nhưng mà đánh nó lỏ. Light didn't burn flash, Xiaohu didn't burn flash, Zika did burn flash. In the end, he's just giving them a bounty for a kill, which is more gold in Light's pocket. He's looking to catch Xiaohu here and like assassinate him before anyone can respond. But as soon as he burns the flash, to me, it's a net negative play. I mean, yeah, I think that's a fair argument. 500 gold into Light's pocket is going to be valuable. The problem is, will it be valuable enough? Yeah. As the Dragon is started off once more by LNG, they conceded the previous one. Let's see if Weibo can find another good fight here. They're looking for it. Tarzan stepping into the darkness. Hung and Gala guarding. The arrow goes down, hits Gala, he'll cleanse. But Buồn the đánh arcade nhau. shift away at Thứ the là right không moment có as những well. con mắt tele quá đẹp. Cái thế bỏ rồng rồi, cái thế bỏ rồng để lấy cho mình chỗ 2 rồi. Cái thân tê này hình như không có tele hay sao rồi. Cái thân tê nhìn ở đây có tele nhưng mà hình như không có tele. À không có tele mà. Đây hồi nhanh này. Với tele bot không? And they still have mid lane priority here. They're trying to force them off. Hung goes in. Tarzan dives forward as well with the curse of the Sand Mummy between worlds. Ở đây bị tóm lại. À con rắc mạnh thì đánh thằng con rắc thì sao? Zika's trying to join up with his team as LNG begin to hail the retreat. Ui khó rồi, khó rồi. Continues to rain arrows into the back of Weiwei, and he's a damn Nó liền hình cho con bãi. Xiaohu takes the kill. LNG walking home wounded. Thôi cái này, cái đội hình này khó nha, cái đội hình này rất là khó đánh luôn. They make use of their pick, the Aurora and a Mumu combo there to take down an extra couple of kills, and they do invest the teleport from Breathe, as you mentioned, so they will be down a little bit in the side lanes, which is going to be very annoying, as Zika also just completed another item here, so the Jax 2 item power spike plus teleport advantage will
just rule the side lanes, but Weibo giving themselves a bit of hope. I think that Weibo navigated that dragon setup beautifully. The fact that they stacked as 5, forced LNG away, and then converted into a team fight. The TP response into top lane to create a 4 versus 4. LNG tried to collapse onto Xiaohu, he gets a good flash, but this is the combo that Kobe's been talking about. A Mumu plus Aurora, it's circles on circles, and LNG don't have a way to respond. Weiwei has no flash available. 4-4 đánh sao lại? Gala chơi 2 đồ đối phương Amureta kiểu cứ thấy mình là mở ấy. Đâu có chống được mở đâu. Weibo are demonstrating to LNG, we have the team fight power, you have to respect it. Props to Xiaohu in that for using his own Ví dụ là món đồ vị trí của Xiaohu, món đồ thứ hai. Tôi cảm thấy nhưng mà nó này đi đường bị ảnh hưởng từ con support á, nó không biết như thế nào, xong rồi tele đồng đội vào thế khó nữa. Tôi cảm thấy cái mindset cũng như là cái cách đi đường làm sâu rất là tốt. See the win probability powered by AWS starting to swing a little bit towards Weibo. Still very much in LNG's favor. They still have a 3,000 gold lead that's going to be extended as they start to take some more of these towers. And the dragons are very important for Weibo Weibo. They want to be able to get these big AoE fights, in their advantage. It's going to be really hard to keep LNG from pulling them apart across the map. I will say that Zika going for the Sunlit Sky instead of the Sterax is going to hurt his team fight power. It's going to reduce his durability in these fights, and it's very much a build tailored towards the side lane pressure, which means that the problem LNG find themselves with, if they'd gotten the second Drake, they could have conceded 3 and 4 in order to leverage their side lane pressure, but Weibo have found ways to manage LNG on the side lanes for now. They're buying more time to scale up, get those crucial items, and you can see Xiaohu very close to completing his second now, which will put them in a great spot as we get closer and closer to Baron being a main point of contention. I think importantly, Breathe is on his way there as well. Already has the Iceborne Gauntlet going up towards that Thornmail. He's 2k in the hole, but in terms of items, we'll be at parity pretty soon with this Jax. If he can get that Thornmail online, and tanks as they get later on, yes, extra tanky items are helpful. It's nice to have 4 instead of 3, but after 2, you're really pretty tanky for the rest of the game. Meanwhile, you see Scout there investing in the QSS to deal with the Amumu, to deal with Asheros. So much CC on the side of Weibo. Definitely will get some value there. But it delays him on 1.3k gold. Right now he is already 600 gold ahead. Basically 600 gold behind if he doesn't get use out of that QSS in the middle of a fight. Weibo setting up towards the top side. They have the vision control around the Baron right now. Next Drake up in a minute's time would be sole point for Weibo if they can secure it. And if they can keep those Mountain Drakes out of LNG's hands as well, it makes their team fight so much easier. Being a bit cheeky as he fishes for a blue buff, but chooses wisely not to. Hiện tại là cứ farm xong đợi tổng này. Trong con rồng tiếp theo cảm thấy Poker mình mặc dù thua tiền rất là nhiều, cánh cũng rất áp lực, nhưng mà đội hình này đánh được á. Các bạn Amumu AC với con Aurora nó rất là nhiều mở, mình có thể đi phía trước rất là nhiều. Mà Ezreal đang là một cái vấn đề bên phía lính lính cần phải xử lý. Nó phải tìm chỉ nó lực dữ này. Sure, it may have cost them some gold here and there, but those tier 2 towers remain. And it's important to remember that Weibo has a lot of standing gold. A single good fight can very quickly swing the gold back in their favor just because the number of towers that are available for them to take. I mean, they haven't taken one yet, Benny. Exactly. So there's quite a few available. That's what I mean. Yep. Maximum standing gold. It's so true. Breathe looking for a turret up towards the top side. T coming in as well from Weibo. They will invest to make sure this top tier 1 is cracked. Their first tower of the game is broken. The blue pings from LNG onto the Baron, they're cautious of it. So all of Flare going in, TP behind now as Hung is the first one to be caught out. Tarzan went in with the curse of the Sandman. Migala trying to go forward as well. He'll cleanse away. The hostile takeover finds one light brought back from the dead. As the dive goes in for Zika. He'll find another Crisp and Breathe trying to survive underneath the tower. Xiaohu looking for that flank position. The dive goes in from Breathe. He isolates Weiwei, but Gala and Scout are still chasing him forward. Up towards the top side, Xiaohu's being fought off by Zika. Kill for Breathe, he gets one. The shutdown, but Zika starts to collapse. And Breathe doesn't have a way out of here. LNG find the fight. Light went right into the face of the Cassante there, immediately regretting it. And LNG, it had been a very good response though, because they saw the teleport for Xiaohu committing to take the so they forced mid instead. Mở được vào AC chứ cái đường này không mở được vào AC đánh nhau ở khu vực Aram khó đánh á. Out the timeline for that Dragon Soul. I think this is an overforce from Weibo. AC ăn với cái bánh trai yếu này.
The ultimate Khó from khăn là Aurora bà hơi is good, sớm, but it's không đội ở crucial cạnh. that you have the Aurora there as well. Sẽ chết So luôn. much of your damage is unavailable. Crisp doing his best to keep his AD carry alive, but Zika finds purchase onto the backline, and with the arrival of Scout, it ends up becoming a one-sided affair. Breathe does what he can, and Gala was not expecting this damage. Yeah, that Breed with a great performance at the end there, but Weibo, they fall short on the fight, and LNG find themselves another dragon. Oof, even with the Sejuani ult going to the side, still used his cleanse there as well. That one you could tell. The blood was boiling and the tension so high there. Both teams kind of screaming to make the reaction play. That was the chain reaction that came off of the commitment to get top tower gold. And this is also why so many love to watch Gala. In that play, he did not E backwards, he went in. He says, we have numbers advantage, we have the damage, we're gonna win. He knew the limitations of his champion, and sure, he did get Cassante, as many have before him, but aside from that, he had a near flawless team fight. Incredible stuff from him. Aside from getting an Iceborne in the face. Yeah. For the moment though, LNG get a bit more control over the game. It's 2 Drakes apiece, but now a 4,000 gold lead for the number 3 seed from the LPL. Scout, he's not been quiet this game, but hasn't been as explosive as, you know, Zika, who has those 4 kills on the Jax. We'll see how effective he can be in the next battle, because this Yone still is he's come online. You know, he has the Stride Breaker and the Blade of the Ruin King. This is where he really shines as a champion, and when you have the side lane threat that LNG do, the expectation is that Scout will be one of the key pressure points for this team. Certainly will. The Baron, Vision looking to be denied as LNG sweep through. There is that ward deep into LNG's jungle that the observers highlighted for us. Weibo have TPs unavailable right now, but they're going to be off cooldown soon. You can see Breathe trying to match Zika on the bot side, both close to level 16. Valuable levels as they get that final point in that ultimate. But Weibo with a lot of tools to keep track of the potential Baron start. And decent chunk of Zika's gold lead is invested in his Seeker's Arm Guard for the use in a team fight. So on the side lane, not as abusive as you might think, looking at the 1,700 gold lead that he does have individually, and really looking for that possible play for you know, the drawn fight over towards the Baron. Once they're able to get their side lanes pushing, try and put some pressure onto Weibo. But Weibo feeling pretty comfortable with both their teleports ready, being able to catch the waves and respond. They have multiple ways to check vision on Baron. They have 2 Scryers, plus they have the Hawk Shot from Ashe. So they should not, you know, get caught leading up to this Baron. I mean, they've been able to sneak their way back in and get that bit pockets of vision, as you highlighted. And Dragon now in 1 minute 45. A valuable Dragon for both sides, but the threat of the Baron is something that both teams have to take into consideration. We enter a bit of a tense state as both teams just fish for opportunities. They're making sure that vision is well controlled, information is crucial, as that deep ward from Weibo has now dissipated. No TP flank available, but items are being completed. That Bloodthirster just finished for Light, a valuable defensive tool. Breathe just finishes Jack's show as well for that side lane. Chow, who has a Seekers and a needlessly large rod, just base though, so about 1,000 gold short probably of completing his Zhonyas. With the AD carry sitting at 3 items apiece too. Really feels like everything hinges on this next fight. Will it be a Drake for Baron exchange, or will these teams succumb to their bloodthirsty ways and decide it's just a 5v5 in that bot side river? If there's a Drake for Baron trade, I think whoever got the Drake side of that is going to really regret accepting that trade. So I think the contest here definitely has the chance to be very explosive. You'll notice every now and then Scout starting off the Baron, partially to charge up his Q, but also to just add that extra bit of pressure onto Weibo, saying, hey, you need to come check this. There's always the threat of us starting it. And Weibo, arrow not connecting onto Gala, did of course have the cleanse available. They were hoping to burn that from him.
Trong các pha đoạn này rồi cắt team đi bật lại là được rồi. Hợp lý đi. Chắc cứ để xong game đấy hả? Xong game cũng này. Vậy thì bên phía của Dì Nính nó chỉ đơn giản là đánh một pha rồng, xong rồi đối phương mà cương thì bắt spell. Bắt spell thì Eberron rất là dễ thôi. Nếu bố không đánh rồng, muốn giữ spell lại, thế ra đánh không lại. Tôi của họ hiện tại team 2 có lẽ chỉ có thể team 2 mà thôi, nhưng mà thắng hay thua thì chưa biết được. Rất là khó để có thể xử lý cho tướng Ezreal ở đây. No. Okay. Definitely not. A little bit too risky to like pin yourself all inside of the pit at the moment right now, I feel like. And so this is just Dragon number 3, Soul Point. So not like the game-breaking one that you want to throw everything out right now quite yet. I will say, nicely done from LNG to kind of manufacture that objective with only having to give up some time around the Baron for vision coverage. As well too, like, decent job collecting, even though Weibo are getting pushed in. You know, it was still a cannon wave, and Xiaohu gets back just in time. He still gets the cannon, still gets the majority of the resources here. So Weibo are just trying to carefully still collect as we build towards the really big game-breaking team fight that now is going to be forced, because now we're going to be really pulled across the map with the Baron for the soul trade in 4 minutes time, because Mountain Soul is such a massive, massive benefit when you're facing so much extra damage and AoE on the opponent team. We're also getting close to a point that we discussed in draft, which is LNG don't have a huge amount of AP. Sure, mình vẫn có thể thắng được á. Thật sự là team của họ nó sẽ bị kém cơ động hơn hẳn. Cơ động sẽ tới từ bên phía của Lý Nính với những cái cánh áp lực cũng như là cái con Ezreal của họ. Nếu mà tìm được khoảng cách bắn, cover AC, các kiểu các thứ AC bắn hết. Giữ rồi. Trẻ đấy, mà Mikael để có thể cover cho cái R theo niệm. Mà ép Baron từ phía dưới Weibo Gaming. It's what won them game 1. Can it do the same in game 2? Gala dashing forward with the arcane ship. TP coming in from Zika. Will Weibo turn the fight or will they stick on towards the Baron? Breathe on the front line, stunned up. Weibo brought back the Baron down to 4,000 Stone Break không chịu được nữa rồi, Nính lao vào Baron, bên phía Weibo mình bắt buộc phải đánh kìa, thế thua. Rồi được bung ra để có thể cướp. Rồi Weibo bắt buộc phải chạy, Weibo nằm xuống, Baron thuộc về vị trí của Amumu. Cứ Hà đang làm gì trong lúc đó vậy? Nhìn bắn con KT không bắt máu được mọi người. Weibo choose their moment wisely. They draw LNG in. They get the smite on the Baron and they get the team fight. A phenomenal Baron execution once again from Weibo. Patience was crucial there. But Sejuani committing the ultimate onto Crisp at the start of the fight was the go trigger. Once that was gone, a lot of the initiation from LNG is reliant onto Hart. Tiêu đâu có xử lý được ta. Tiêu bắn. Bắn con kia nó không máu luôn cái thật. And as a jungler, I am just panicking, freaking out right now, because they're both in here. Look how close it is. Back spikes go off. And the Aurora ultimate was huge. Rắc vào này chọn góc ở cánh trên, bị Amo sát down hoàn toàn. Ezreal thì phải né mình là Valora với con KT. Nhìn mình kiểu không có đam vào con KT luôn á. Con này gần như là không gây đam, mọi người pha vào rồi con này con Rắc không gây một tí đam vào thôi. Con Rắc là người giàu nhất trong game tối này nhưng mà không gây được một tí đam nào. Con này thì phải nói rồi, chả thấy cái đam luôn đó. When they gave over and they saw triple melee top side of the map, they invested in all of this team fight AoE. Now Weibo, with the biggest objective they could possibly gain, the Baron buff, allowing them to take so many towers. Rắc nhìn nó không được lực đấy, trong khi đồ nó rất là nhiều. Four items on light, 4 on breathe, 2, almost 4 for Xiaohu. And LNG, how are you going to defend? Scouts off in the top lane, he's doing reconnaissance, but I think his army needs him back at base right now. Hiện tại chỉ có thể làm như thế thôi, chứ tầm này đánh cái gì nữa. Weibo, inhibitor tower in the bot lane has fallen. Scout,
you're gonna come back, mate. You're gonna join up with your team. The tier 2 in the mid lane's gone down as well, and Weibo để thua với continued BO5 the 2-0. advance. Mà con này cảm thấy BO5 bắn pick rất là tốt lắm. Do phần lớn do về phía lì đính chả ai thật sự là theo zone với rắc. Kiểu rắc của họ đánh hay nhưng mà giảm sức mạnh của zone họ đánh hay bị giảm sức mạnh của rắc. Chả biết. Nhưng mà đánh cái gì đấy, đúng nhà lại cũng thắng. Đấy. Đấy. Đây là bị tele nha. Mà sao hù không á, sao hù đồ này nó hết rồi chứ, bằng đồ sĩ. LNG hold the Nexus. They're able to mount an effective defense while also securing the inhibitor in the top lane. Bên phía của mình đang chơi bằng con KCT cũng như AMU rất là nhiều. Nhưng chất tới như thế thì ở trong nhà họ rất là khó để có thể đánh. Để muốn endgame bị rờ vào. Con này chắc là tác rằng với cả Breakthrough chắc được gì nữa chưa thăm thua được. KCT với AMU bố phải trôn mấy cái pha như này mới thua được ấy, cái đội hình này. Rồi má nhìn KCT đâu má nó trôn là tháo. Jumps back out and then goes for the re-engage. A huge counter strike for him. Gets two of them and just chunks down everyone. Even though Weiwei actually collects the last hits on a lot of these, it is very big. I want to see how LNG, how much they can push as we get back to live with the dragon arriving, the mounted dragon on the map. A critical defense though. Yeah, I doubted the orders from the general, but Scout and him were on the same page. The soul secured for LNG, as you say. Hồn rồng trong một pha throw từ bên phía Weibo Gaming. Nhưng mà đội hình ở thời điểm hiện tại đang đánh giá hơn hẳn rồi. Việc giết hoặc là làm đo được vào tiếp theo khi AD của họ AC có cho mình tốc biến. Once again, LNG versus Weibo delivers. We thought that with the Baron secured, that was game, set, and match for Weibo. They were going to go to match point, but LNG showcasing that they can still punish you for your oversteps. And now with the soul, these fights are going to get a lot more interesting. That was so sick. We have this Baron fight where Weibo draw them in. They win the team fight. They get the Baron, but then forcing at the Nexus turrets, and it's LNG that end up with the Dragon Soul, the Mountain Soul, which goes such a long way when dealing with this Amumu and Aurora combination and so much of this AoE front load damage. Now I feel like for Weibo, it's going to be, the next team fight is going to be significantly more difficult. I think that might have been the key for LNG. I chuckle because I noticed Xiaohu with the Magi's. 10 stacks with the book. That's how he's going to round out his speed. We're 37 minutes into the game, and he has ambitiously gone himself the Magi's. I mean, we're approaching the final fight soon enough. Baron is spawning in 40 seconds. I mean, it's actually mega efficient power with 10 stacks. I mean, sure, it's got sufficient at this point. With the movement speed coming out from it as well, as you highlighted, Kobe. So probably picked up a rắc hơn 200 tiền. Nhưng mà cái trên đây 5 đồ. He's looking for that final item. Medjai fits that slot well. LNG stepping in to this red side jungle. Scout looking for Xiaohu. Can't quite find him. The red buff. The first đánh nhìn đúng kiểu trái hát rồi đó. Meanwhile, in the bot side, Reed is fighting off Zika. Five items on. Hơn 200 tiền. Hơn bồ đỏ bồ xanh. Đánh không lại cái dạng thường của con KCT. 6 seconds before it spawns, quite hard to actually siege in here. The defense from Weibo strong enough. The Baron starts up though by Scout and Weiwei. Will Weibo face into the darkness? AC đang không có tốc biến, về phía lì đính đang rất là muốn ép Cameron ở thời điểm hiện tại. Rồi vị trí của hắn bị rồi, tài nguyên rồi tốc biến từ vị trí tác gian bắt vào vị trí của Leona. Leona có lẽ sẽ phải nằm xuống nhưng mà tác gian cũng sẽ phải trả giá ở đây. Giờ vào vị trí của Lai là quá đẹp, không có tốc biến từ AC. Con AC không có tốc biến, khó đánh vậy. Ở đây tiếp tục là trồn. Hóa hành dạng cute thì ai sợ nữa. Nhưng mà Xiaohu đào mắc vậy. Tưởng là AC chết là hết chứ, mà vẫn còn luôn. Phía lì nhìn nó đánh mấy cái pha team fight nhìn nó bẩn. Cái bộ mình phải từ kiểu đúng khó đánh luôn á. Ý là Lai đang không có tốc biến. Mà áp lực Baron là có nhưng vẫn phải mở luôn, và còn Lana ở Tham bên đó. Scout doing a lot of work there, coming in on the Yone, and in the end,
with the extra power of the Mountain Soul, it is LNG who win this time around, and they're the ones that get to march on your base wearing purple. It's not usually that you can see immediately a Soul have an impact like this, but I do agree with you, Kobe. I think the Mountain Soul really spelled the difference. And it starts out, Weibo, they see this opportunity to get the double Amumu ultimate on Pha này thì cậu có đá xe đúng mai sống rồi, khó sống vậy. It's all turned around in an instant. Scout and Zika, the solo laners of LNG, find an angle onto light with no Phải làm đúng vào vị trí của Xiao Hu. shut him down immediately. Weibo do what they can to try and turn it around, chasing onto Xiao Hu. You're seeing how dangerous it really is, but it doesn't matter. The Baron is secured. Ultimately, though, I question whether this Baron is enough. I feel like we're gonna go to the Elder, gentlemen, as we approach the 40-minute mark. Tạc thiên thần. Thực sự là cái beta hiện tại là có người không lên móng vuốt á. This one is a banger. All right, 4-1 split push here. With the added power of the Baron buff, top inhibitor is exposed, but LNG want to concentrate 4.000 vàng lợi thế. slash bottom here, double cannon. Mà sẽ đỡ rồi cho mình tốc biến không có thanh tẩy mà thôi. Những khen bằng đã có bắt đầu có đồ chơi. Xiao Hu ở thời hiện tại thì hơi khó thật. Nó đang nhìn thấy thôi nhưng mà vẫn có đam. Cái đam còn toát cái chứ. 3 points for that, but not much more. The cannon minion continues to rain down. Gala's going to use the Void Might spawning from those 6 grubs they secured earlier to tank up the tower for him. Zika will take the mid lane inhibitor tower. The bot lane inhibitor tower very low still. Weibo don't really have an easy engage without a Mumu smashing with that arrow down. Yeah, I mean, I underestimated the siege power of LNG with the poke coming out from Gala and with the grubs as well acting as extra minions to allow more time to hit onto those towers. Good damage was done, and while they don't secure an inhibitor, they still get what they were after. The base is in tatters for the Weibo. Inhibitors though all intact. Cố gắng đợi cho mình dòng gần tuổi sắp ra rồi, nên là họ không muốn lãng phí spell. Chuẩn bị cho mình một cái tempo cực kỳ tốt để có thể đánh cho mình con dòng gần tuổi này. Bắt tím các kiểu support rừng đều là những cái bắt tím ở đây. Ai cũng có thuốc, Ace nhưng không có thuốc, Rata đã có thuốc rồi, Amumu không có thuốc. Pha này nhìn căng dữ rồi. Lợi thế hơn dành cho bên phía của Lý Nính với mặt đội hình thế này. Có áp lực ở khu vực đường dưới, họ có Boron. Những người lính của họ đang rất là áp lực với mid và với bot. Vô với mình chỉ có thể ôm cho mình cánh phải. Chịu rồi, phải ôm vào cánh của Jack. Nhưng mà ôm vào cánh của này thì Lai chơi game kiểu gì? Lai kiểu gì là không bắn được. Đấy mọi người thấy cái Zika chơi game không? Lai mà chơi game thì Zika sẽ không cho Lai chơi game. Nào vào khi có đồng hồ. Lai cũng khổ nữa. Thấy cái gì nữa? Bế rắc về á, bế rắc về thì ok. Bế rắc về. Đó. Chỉ có Mix họ nghĩ đánh giá là hơn hẳn luôn á. Nhưng mà bị đổi đường, tức là đổi đường họ xử lý. Không biết nên xử lý như nào ta. Nhưng mà cảm thấy xử lý xong rồi thì đổi đường rất là lỗ. The battlefield has been a bloody affair, but it is LNG that come out on top. A fantastic final fight with an incredible Zhonya's from Zika was enough to cement them the fight, cement them game 2, and equalize the series. Banger! We're gonna Cái pick Rata xong đổi đường vui không? Chắc chắn là vui rồi. This is the LPL versus the LPL, and I'm ready for 3 more. Chỉnh lại mọi người. Cháu ơi, lấy chai nước được không?
Nhìn bên lề đính thì đánh giá rất là ra dáng một đội mạnh á, nhưng mà kiểu họ thi đấu nó kiểu cái game này, những cái game đấu đỉnh cao nó rất là không nên đánh an toàn kiểu như vậy ấy. Kiểu cảm thấy mấy game đấu nó ban pick nó rất là khó, rất là lỏ luôn á, kiểu gặp vấn đề lớn nó không ban pick ấy. Nhưng thì Sezoni với Zone mạnh ai cũng biết mà, Sezoni với Jack mạnh ai cũng biết mà, nhưng mà ba con đấy đi cùng với nhau nó không mạnh. Từ khi top đối phương là những con như kiểu là Gna, nói chung là kiểu top đối phương vào cái thế big tanh khó mạnh những con đấy. Cả em đoán quên đấy. Hiện tại Barret để có 4.000 đấy, khi bình thường để 14.000. Chả biết là setup kiểu gì. Có lag không mọi người? Như vẫn lag rồi.
Trong hiện tại là sim 1920 để barret cao là nó bị lag á. Chỉnh thấp thì bị mờ á. Nói chung cũng chả biết phải xử lý sao á. Hết cách rồi. Tiếng game đầu á. Thôi thì mất tiếng game này. Ấy. Đó. Mất tiếng game rồi. What the fuck? Đợi xíu. Sao em mất tiếng game rồi? With the Skarner being removed, they're saying you're now losing one of your frontline components. We believe in our ability to gain access onto the backline, but the idea is the same. A lot of dive, a lot of backline threat, potential picks on the side lane. As a Weibo now looking to grab Gnar for themselves. Oh. Just Gnar and a jungler, or do you look towards the Orianna, which we saw from Xiaohu in game 1? Well, remember in game 1 we saw the Renekton prioritized from LNG.
by early rotating the Phao đưa nó bị mất đấy chứ. you're kind of Phải tắt cái sâu capture kia nó mới hỏng. perhaps forcing LNG into something different, but also in the current meta, I feel like there are very few Cảm ơn em béo nhá. Thì em béo donate bật tiếng web chưa? Xong rồi chị Ly cũng chạy vô kêu bật tiếng web chưa? Ý là kiểu bị lười trả lời luôn đấy. Very strong in the 1v1 because you already have the Nocturne and Ari like a pick-oriented champion on the side of like LNG. A Camille, for example. Yeah, so there's definitely the argument that Breathe got like 3 kills early in that game and was just unkillable, right? So if you can put him behind or at least not have him as massively ahead as he was in game 1, you can shut him down. Xe Bram hợp lý. Mình biết chơi mỗi Gna, mình đánh Gna hợp lý. So they're leaving mid and leaving jungle for their second rotation. Crisp on Braum, very aggressive as we've seen him be so often, doesn't have the same mobility as something like the Rakan, which means if he does get caught out in the enemy jungle where he likes to be, he's much more likely to die on this Braum. Okay, so will be the I mean, the Jax was so effective last game. The counter strike plus the Zhonya stasis in team fights just buys you so much time and so much space. Of course, it was an accelerated Jax from the very beginning of the game. The lane swap really benefiting, and the opening of the game really benefiting in last time around. So we'll see if they can manufacture that sort of lead for the Jax this time around again and have a similar influence. Who's LeBlanc will be banned away. Weibo, they should consider banning supports now, and Rakan makes a lot of sense. The question is, do they consider Rel to be a problem? I mean, so far we've seen things like Rel left up. Không ai nói chứ kiểu mình không chấp chị Ly cứ ngồi là nhảy suốt. Nãy chị Ly kêu sao không để HZ 30, 60 gì đó. Không chả biết là ai lâu tích luôn đó. Concerned about some potential AP junglers. Do you even like Nidalee into the composition that you see right now? Not anymore, especially because Weibo have also Hay mọi người làm tí HZ 30, 60 không? more towards teams fights. And that's why like a ban like the brand does make a lot more sense. Because that has been a very successful champion form as well. Something that's much better for the team fights. Nidalee, of course, not so much for those team fights. That's the approach. Okay, so they're just going to take Gala off of Ezreal. I mean, I think it makes sense when we think about the LPL Ezreal so far at this tournament. They've been rather effective. Nét căng rồi, nãy như có màn sương che phủ. Không nào biết nhá, nhưng hiện tại là nhìn nó nét mấy thứ nhưng mà cái over nó bị lắc á. Nét nhưng mà lắc. Nét Rio Barakan, hợp lý, hướng này cay xả. Không có salad. Nhà đánh pháp sư. Sử với xin rào không? Xin rào chắc chắn là lựa chọn không ok. You're very susceptible to ganks. Weibo going with the Freljord theme and looking to round out their composition with a bit of engage. I was thinking they could run back the Amumu. Again, very similar compositions here for Weibo. Setting up a solid team fight. Một cái xe dù hợp lý hơn hẳn. Chứ còn xin đào nó kiểu nó phải chết 3 điểm mạng mới đủ. Hợp lý à? Thế Bam Big rất là ok. Lý lính đội hình được đánh giá là Bam Big lỏ hơn. Với cả đấu Kai'Sa AC này. Nhưng mà với việc là meta hiện tại đó là cái vấn đề swap đường. Với việc là có AC, bạn chắc chắn là sẽ swap đường mạnh hơn. Đội hình bên phía Lý lính rất là cần swap đường. Nói chung là bên phía Lý lính nó rất cần nhiều thứ hơn. Cần swap đường, cần macro mấy thứ. Tại vì con Kai'Sa với rắc này không phải dễ đánh. Được thì đội hình này sẽ rất là dễ chơi. Rồi nếu nguyên cho Kai'Sa rắc tự chơi liên tục. Đi đường thì sẽ, nói chung là đi đường cũng đi đường được ấy, nhưng mà nó sẽ không ngon bằng để con AC với con Gna nó free farm. Overall, these compositions, kind of what we have expected to see from these teams. LNG with a lot of dives. Zicken again on the Jax had a great game too on it. Weibo, a little bit more team fight threat, although I will say their composition seems to lack a bit of damage. Ash doesn't have the highest damage output. Honestly, that was my instinct too, Medic. I think the advantage I had in game 1 was because of how far ahead Breathe got. He was able to offer a lot of value still in the team fights. But once that initial burst is gone, your consistent damage becomes very dependent on light. I will say that Tarzan provides a lot more single target lockdown this time around.
But I feel like LNG just have so many options with their composition. Like, true, they could dive, but Kai'Sa and Ahri actually provide great poke. They have a lot of mobility, so they can just kind of keep you distracted around an objective, while the Jax provides pressure on the side lane. They also have an easy ability to play the 1-3-1. Like, I feel like that LNG's composition just is very well-rounded. And so I quite like what they're bringing here in Game 3. I like the look of Weibo's side too, though. I mean, Trinity Force is like the go-to now as well, so I feel like you're kind of, very well-rounded here. Gọi là nhỉnh hơn đấy. Nói chung đội hình bên phía của Weibo Gaming vẫn được đánh giá là nhỉnh hơn. Nhưng mà bên phía Lý Nính thì đánh đội hình Ban Pick rất là tập trung cho cái core của họ, đó là mid rừng. Nên là nếu mà bên phía Lý Nính vị trí mid rừng của họ có những cái lợi thế nhất định. Cho là Đừng cái gì đây, đối phương có AC rất là khó để có thể tiến vào cái bụi mid trái, tiến vào cái bụi mid trái. Tụt 5 người tiến vào bụi mid trái luôn. Rồi Bram đang ở đây, tốc biến tắc gian né được. Rồi vào cái gì swap được cái gì đây, mai swap. Đánh là một đánh đâu lại đâu mà swap. Bạn nên swap default nếu mà đánh là một không lặng. Nocturne ăn bùa đỏ đi xuống dưới, Kai'Sa với bỏ cánh trên. Swap đường default, cứ swap đường vô bùa đỏ, vô bùa xanh về phía đối phương, tụi mày khó rồi về cái gì đây. Nice swap bro. Rồi AC tới Bram ở đây đánh cái gì nữa. Nào ăn chúng Quy Bram là chắc chắn chết. Quy tốc biến háng ở đây gặp khó khăn, tốc biến lên để bắn háng gặp khó khăn. Quy không kích hoạt được dư chấn. Cái thế này thì ai xuống dưới đây? Tiếp tục dồn và Nguyên dành cho vị trí của Tắc Giang không có tốc biến nhưng mà đồng đội có thể lao vào để cướp. Tứ Hà cũng lao vào. Đánh mai thét ác rồi, tưởng mà có Granada sẽ lên dưới. Granada lên dưới so với không lời á, tại vì Tắc Giang sẽ gặp khó khăn. Một Tắc Giang trừng phạt thành công, một Tắc Giang bắt đầu có lợi thế. Đấy. Hết tốc biến rồi. Là một chết rồi này. Level 2 đánh vẫn thua. Tắc level 1 tôi hơi mạnh. Nhưng mà Tắc Giang đây bị vào bắt buộc phải nằm xuống rồi. Mấy ông Weibo Gaming. Còn nó level 2 thắng á. Rồi, lại rắc lại 2-0 rồi, what the fuck? Rắc nó 2-0 mà bro, xong bro mua cái lễ hái này. Looking at the results, it was good for LNG lên because they're able to stick with it. Zika's here closing off the escape from Weibo. They did not expect the full commitment. As you see in the replay, yeah, the bottom lane minions are all just fighting each other. Này không có đút tôi sao ấy mọi người. Well, it's a brawl on the continued and extended level 1. Scout comes through, he hits the charm. Tarzan goes down, he had no flash, and we were talking in Champ Select. The first time around, the Jax got a really big boost. All right, well, now they just got 2 more kills. Yeah. Zika again should be a monster. You doubted Scout flashing to get Tarzan's flash out, but he had thought. The one goes down. Oh, Zika might just die in the 1v1. The clank comes in from Tarzan. Zika trying to get out. Way here as well with the Dustbringer, but there's the chắc là có gì đó WBG. I'm not sure Zika can escape. Đấy có E luôn. Rồi không chết. E hồi lại luôn. Counter-Strike is a godsend. I guess the lesson learned here is always stick with the play. Lỗ hơn ở đây cho vị trí của Tắc Giang rồi. Con rắc này quay vẫn ok, không lỗ quá nhiều. Tắc Giang lỗ nặng tại vì cái vòng dùng của Tắc Giang cực kỳ lỏ. Vòng dùng đối phương Adam mình còn cua dưới rồi. Nhưng mà hiện tại lợi thế đang rất là lớn cho vị trí AC ở cánh trên cũng như đó là Seohu. Từ đầu còn Ari không có tốc biến. Đổi sang Twitch xem lại thôi à. Cảm ơn em béo nhé. They're a little bit behind in farm and they're quite behind in gold. On top of that, there's a lot of pressure being put on by Xiaohu in the mid lane because the matchup is still very favorable to Orianna, but Scout is not
that far. He's not in too much of a deficit. 60 giây, cái gì mà chậm 60 giây dữ. Be really fun to keep track of this one as we're going to stick with our chậm 30 giây luôn đấy. Australian lanes. They call them thongs out there, don't they? Flip-flops in Australia. LNG. We got to call up our Australian now. Where's Spawn? Flip-flop lanes. Yeah, we should have got like Spawn or Atlas on the desk instead. Weibo here. Okay, as you say, with these flip-flop lanes, there is a slight lead for Light, but it's, 5 CS or so, nothing too monumental. Breathe getting that first blood and meant that the lead that Zika could have developed in the bottom side of the map hasn't been as substantial as it could have. But Zika is looking towards the mid lane here. Xiaohu working his way back, just wandering through that lane. Be back here in time. Grub's up. It looks like LNG trying to bring everyone to a potential fight around that first neutral objective. The Grub's priority is something we've seen a lot in this series. Weibo has a tendency to try and fight, but it does look like they're going to concede. The pings are coming down onto the Dragon as Breathe gets the push and Tarzan makes his way towards it. And this ward right here that they have in that little curved brush in the river gives you so much confidence, Not only do they have a good state to set it up, but they also have vision control of the Hiện tại nó không có mở, nó chỉ bị giật lắc thôi à? Sim cái này thì nó bị giật lắc, không thể biết vì sao. Move down to collect their dragon instead. I don't think either team will be too upset with that sequence. Exactly, because again, kind of the theme of the series has been Weibo investing a lot in champ select in these team fight setups. And so if you get your early dragons, you want to get some way to kind of force LNG into those fights where they come at you from head on, and you get to use the sturdy power of your front line extent. A nice push on the top side of the map for Weibo. Zika going to be able to catch this wave as we find ourselves in a timid early game. Yeah, we had 3 minutes, 3 kills, and now You nothing's call happened, that Betty. level 1 timid? Bài đấy thì tại để có bằng. Chaotic, but now we've had moments of tranquility, peace, as minions perish on the rift. Gold is ransacked. Nghe cắm cái 4K vào chả biết nó bị sao. First item, another priority for both these teams. Grub spawning in about 3 minutes time, and ultimately both these teams are going to prioritize farming, setting themselves up nicely for that neutral objective spawning soon. In the previous game, LNG swapped their bottom lane around the map incredibly efficiently, securing so many early objectives and having so much control. This time around, the Ashe and the Braum are the terrifying duo to be afraid of. And as Weibo find themselves on the bottom side of the map, once they get that push, don't be surprised to see them return to this top side ready to contest Grubs. LNG actually bringing Gala and Hung all the way up towards this top side. The arrows coming down. Xử lý bằng trụ thành phố cái bô mình tốt hơn hẳn. Tham mình hóa to, lìn lính lao lên. Lìn lính đánh cái kiểu gọi là điên không lại, xong rồi sót đường khó quá. Tại sao? Bốn 4 ở đây đánh thôi. Hứa lìn lính lỏ rồi. Rắc đi đường không lại Gna, Kaisa đi đường không lại AC, xong từ đường tùm lum cút luôn. Thật ra thì có Kaisa lúc đấy đi đường đang ở cái thế trận rất là ok mà, có Rắc đi đường hơi khó mà đâu có khó lắm đâu. Tự nhiên thành cái thế đổi đường what the fuck, macro lỏ vãi cực. And they will reap the rewards. Now they control the rest of the map. Light even got paid off of it. Kiểu game này hiện tại nó rất là loạn đó, tại vì cái vấn đề đó là đổi đường, nó chả biết là phải nói gì kiểu gì đâu. Hiện phía Weibo Gaming sau pha vừa rồi cảm thấy nó end game mà, chứ Kaisa 58 lính, Rắc 57 lính mất cho mình tele rồi thì pha kiểu gì nữa. And I have to wonder what LNG saw on the map to make them feel confident enough to make that play happen. They did have the stacked wave. I'm going to keep my eyes on the minimap. They had no deep vision invested. Tại kiểu nó không có lựa chọn nữa. Một là M, hai là lag á. M cũng không được chọn lag, cũng không được lựa chọn cái gì. They get the flash out from Gala, and then watch this commitment here from Crisp. Flashes in, connects the slow. Nocturne comes in. Mấy ông này lính bù trước 3-0 xong rồi để thua Weibo Gaming, cái what the fuck. With a phenomenal shockwave. Oh, juicy. Gala was just on the edge of it too. On the outside, even he got pulled in, and then they chased down the extra kills here. Plus, they got a bunch of turret play money in the aftermath. If you're the team that has some reactions are not like the others. I like the dead stare. I mean, the extra gold here, plus the early dragon, means that the path forward for Weibo should be pretty straightforward, since they have the gold to be able to win the team fight, the composition
to be able to do it. And with the Dragon already in their favor, the ability to try and like draw LNG over towards them. LNG, of course, here though, with this Nocturne and these solo laners, going to try and make these sideline plays. Gala was massive in the previous game. He is on another one of his huge picks, possibly the most signature in the Kai'Sa, and he's going to have to do a lot of work this game. What a shockwave it was from Xiaohu. The 6th highest killed, well no, he's the player with the 6th highest kills of anyone at Worlds, just passing past Showmaker, has been here so many times. Last year, the first time, obviously made it past the quarterfinals after leaving RNG, a 3-time MSI champion with RNG as well, but never really been able to translate that to the world stage, so often denied at quarterfinals. Now with Weibo looking to make it back to at least the semifinals. And LNG currently backs against the ropes, at least in this game. And they would be in the series as well. They would fall down to 2-1. Trying to find a bit of redemption for last year, where they did fall out in the quarterfinals to T1. What I love about Weibo is how over the last 2 years, they just continue to surprise in terms of expectations. Yep. They had to go 2-2 in the Swiss stage to be able to qualify. There was skepticism around how they were going to perform. And now here they are in the first quarterfinal of Worlds 2024 against an opponent that they faced many times before this year. And it's an incredibly competitive series. You never really know what level you're going to get from Weibo. And here in game 3, so far, they're looking good. I mean, it continues to go that way. Coming into the series, they were 8-8 on the year. Now they're 9-9. Cái vấn đề bám pick của họ đang là quá lớn, toàn mấy con tướng nó chả biết vì sao nữa. Như là biết là rắc cây xa từ đường rất là mạnh, nhưng mà không phải đổi đường lao vào rừng họ. Tại vì lên một đánh đâu có lại đâu. Đối phương là AC Bram này, nên họ phải tập cách đổi đường ăn rừng mình nhé. Đường gì cũng hơi khó, chả biết. LNG should be able to just burn it down and smite it easy. They will get the Drake, LNG secure it, Weiwei with the smite. Light and Crisp will gate them off from walking towards the mid lane easily. Tarzan's here as well to try and help. Hiện tại của bên phía của đội hình rất là ổn định luôn á. Scout bắt đầu nhìn tele xuống cánh dưới, bắt vào vị trí của Gna. Gna không có spell, Gna nằm xuống, lại là Scout lên tiếng cứu lấy lính hay chăng, nhưng mà tele tới mắt tele trong lúc trời tối luôn ạ. Giữ vậy bro. Diving back forward, he's surviving for so long. In the end, the clockwork wind up will take him out. Xiaohu now in a 1v3, Light beginning to collapse. Hung his first target. Crisp there to join the Barney. Weiwei falling low. Xiaohu can't quite get in range, needs another auto command attack. Was blocked with the soul shield. Blast cone out from Weiwei, but he goes the wrong way indeed. Xiaohu takes the kill. Hung dies as well. Meanwhile, Scout is getting chased in by Crisp. Thằng mình đấy có thể ăn trụ mà thôi. 4 người nằm xuống. Xèo hồ đánh nhát. It's 4 kills for Weibo. The initial dive looked well executed from LNG. That's exactly what their comp wants to do. Catch you on a side lane, collapse quick, chả biết vì sao đâu. But Weibo do respond. Counter. They had been pushing up on top side, and Xiaohu's able to teleport there in with the Orianna and make the biggest difference. Let's take a look at it. Because the setup, they push the wave in top side, and then Nocturne ultimate goes off, but Xiaohu got his teleport off just as the Nocturne ult is placed. So Shout dies in the end to Crisp, as you say. 4 kills over to Weibo, 4 kills now on the Orianna as well. A 350 gold bounty on Xiaohu's head. It's a bounty that's been there through his many years in the LPL, and now a 1.5k lead for Weibo. They have strong top, strong mid, 80 carry in a good spot as well. Gold leads in mid and in that bot lane role. Alongside Crisp, who, you know, I'm always happy to see a support getting fed, getting paid. For LNG, the question becomes, how do you fight back? You can delay a little bit. You've already taken 1 Drake, so Soul Point not too... it's quite a way away before you really have to battle over that. Yeah, the problem for LNG is usually you're like, okay, well, if you're looking at this setup, then maybe they can make a pick, you know, with Nocturne ultimate coming in and Kai'Sa flying. Lane Economy Snapchat brought to you by MasterCard. A 1.2k gold lead for Xiaohu in the mid lane. Has the
Angel on his shoulder guarding him. He's being matched by Scout in the top side right now. Crisp sometimes goes on a little bit of an adventure around this point of the game when you're trying to set up for neutral objectives. It's a minute 30 on the next Drake. Maybe we'll see him stepping a little bit too far. And crucially, Crisp flash back up. Every time we've seen him with it available, he has used it to set up a play for his team in this game. Often, you can criticize Crisp for his aggression. Sometimes he overstays, he gets caught, but this game, it is working to Weibo's benefit. 8-4 is the kill lead that they have. The Dragon spawning in about a minute's time. LNG with a similar situation to game 1 where they're getting that deep push on the bot side. Crisp needs to be careful here, a little isolated, but he has enough vision to walk his way to safety. And safety, also known as the bush by the enemy red. Yes, that too. He's a man that likes to play on the edge. But Weibo happy to just farm up in this situation, wait for those big fights. They have to be very respectful of the potential side lane collapse. You can see even with the lead that Xiaohu has, knowing that he could out-trade Scout, he's not approaching. He's waiting for the wave to come to him, knowing that he can't afford that overstep with Dragon so close. And they also want Tarzan to pick up one more camp. I think he's just finishing up that blue. Just got his jungle pet upgraded, so now his smite does the same as Weiwei's if a 50-50 was to occur at the next Drake. They still have the Rift Herald in pocket as well, if Weibo wants to try and use that to develop some pressure towards the mid lane. But Hung, oh, that arrow went backwards. He's looking for the stop here. It looks like Scout is going to be able to dodge away from the arrow, but Hung is the one who's being caught. Crisp chasing in. There's the shockwave back. Hung gets a good unbreakable will off just in time. Tarzan going for the chase on Weiwei. He'll be feared back though. Hung trying to do everything he can to survive here. Does still have the flash, but in the end he will be sacrificed. To Weibo find another. An easy pick for Weibo as Hung chooses not to flash, knowing there's few places for him to go. Scout cross-mapping on the top side, but the Herald dropped as well. Weibo going to get a lot off a single pick. Yeah, as you say, Light shot the arrow up towards Scout, and Scout just went right back to the tower, so they've made the call to go for the gold here. Meanwhile, Weibo are going to get so much more since they also have Rift Herald. They get multiple objectives. Looking for another charge, perhaps to the tier 2 in the bot lane. Tight little turn there. That was very, very impressive there from Crisp. We'll give him his driver's license. You might wonder why sometimes you see players do this. If you can get the Rift Herald to charge in off synergy, you can actually deny some of the XP and gold from the enemy team. The TP behind here by LNG. A Scout looks for the flank. The Rift Herald helping Weibo out. We're more just dawdling through the river right now. LNG going to put their attention down towards Zeka. It's jumped on down towards the bottom side. Light and Breathe able to take him out already. Weibo have got one. Scout still looking for that flank. The Drake secured by LNG, their second of the game. Exchanged for a kill in favor of Weibo, but LNG will be very happy that they stopped the soul from stacking up. The arrow though finds Weiwei's heart, and Chris follows up as well. Vì lính cảm thấy 3 game ban pick nó cực kỳ lỏ đó, không phải vấn đề là lỏ đó. Turn their attentions towards the top side, but no Baron for a minute. Oh, it's Light with the snipe to find the extra kill here. That was such a funny fight to watch though, because it starts out with like a kaiju fight. Vì các bạn top cái mid của họ phong độ vẫn rất là vị đó. AD của họ thì nói chung là đánh kiểu hay bị bóp á, đánh cũng rất là có thế nhưng mà hay bị bóp. Cảm thấy cái lính nó lỏ hơn, thế chả biết là lính nó làm cái gì, nó bị toàn những con Nocturne Ari. Khi là mấy con này nó thuộc thiên hướng utility ấy, trừ khi đam của bạn đánh rất là hay hoặc là bạn có thể đam đánh hay thì mới pick như thế này. The Ash arrows have proven valuable for Weibo as they find another victorious fight. Crucially though, LNG slowing down those dragons means that they can buy themselves more time. They're not at risk of the soul going the way of Weibo anytime soon. The greater problem is the Baron spawning in 10 seconds. And the greater problem is going to be, how do you ever win a full team fight versus Weibo? That is 6 kills on Xiaohu now, on Orianna. Like, he is going to be massive. He's going to have a Leandries done very shortly here. Has the safety of a Seeker's arm guard and Light. Oh, it's fine. Yeah. Trade of ults. Xiaohu forcing Scout's ulti. Weibo just using that pressure to develop control around the Baron right now. As you say, this is where the next battle lines will be drawn, the next field of war. But LNG still only allowing superficial forays into their jungle, and Weiwei doing a good enough job of making sure there aren't any deep wards in here right now. Scout with no ultimate has to play a little bit more cautiously towards the top side. Weiwei's here to shadow him as Tarzan begins to collapse.
Fist goes in, spell shield. There's the charm from Scout, TP coming in from LNG as well as they look to turn this fight around. The paranoia's been popped by Wei, diving onto the backline, killer instinct, light locked up. Gala dives in and they're looking for the damage onto light. The unbreakable wall is Bram mid còn hit đánh của Kaisa. Cái mình mà đội hình này mà đám để AD đi đấy luôn ạ. AD đáng lẽ là phải đứng ở cái vị trí của con Oriana được bắn trụ á. Đánh thì vòng what the fuck. Đánh thì toàn vào thì thắng không cứ trôn thôi. Weibo see the Baron hasn't been started by LNG. They have the shockwave now on Xiaohu. Oh, sneaky. They don't know. They actually don't know. They thought it wasn't being done. And now Tarzan's going to walk up, chuck a sapling in there and realize, oh my god, this is 6,000 HP. Xiaohu has a TP. He'll try and join the fight. Breathe coming in from the top side as well, but the Baron has already been finished. Xiaohu comes in. Hagen's going to sacrifice himself to make sure his team secures the ultimate prize. The Baron taken by LNG. Such a crucial punish on the side of LNG. It feels like that has been the story of this series. A team makes a play, how do you respond? And LNG responded flawlessly. Early use of the Nocturne ultimate to bring the TP in, force Weibo to split apart, and Light was left. Kaisa bỏ đi với AC Bram. Nếu có bỏ đi với AC Bram là phải cầm đi tốc phá. Nhưng mà cảm thấy cũng khó. Zika wailing away on Tarzan, knocks him back with the Bramble Smash. Void Seeker coming in from Gala. Look at the damage onto Tarzan. The paranoia being used as well. Everybody's coming to get you as Tarzan begins to retreat. But the dive in is enough. Tarzan. Rồi mà bên phía Weibo lại trôn rồi. What the Weibo nó làm gì đấy? Eo bị e phát anh em mà không chỉ nhưng mà không có đồng hồ mà xe hầu không gánh cái team này rồi chơi game mid top gánh mấy thằng kia toàn pháo à. Another team fight win for LNG. This time, Weibo once again split apart. Breathe wasn't anywhere near the fight. He wasn't present to protect them from the collapsing flank. And Zika once again doing so much work on this Jax. Oh, they are keeping it interesting here. LNG find them on the map once again. And this was Weibo trying to push back after the play. Zika here on the flank, locks up Đẩy xong về không chạy không được luôn. That they can follow through with yet another Nocturne ultimate. It only gets dicey as they further chase. You know, Gala always can follow up on these plays. Very easy for the Kaisa, right in there on the killer instinct. They collect the extra kills, but then they want more. Vedius, they're looking at Xiaohu, they're looking at this big bounty on his head. They want the Oriana, but they just can't get him. Breathe comes in, pulls out some heroics, helps out Xiaohu, who remains unkilled on the Ori. There remains a big hope there for Weibo, but... Neither of these teams can just have a clean game, can they? The other team always has to pull out all the stops, and that's what makes Weibo versus LNG so exciting. We already said it before, every time these teams faced this year, it went all the way. Every time, back and forth. And in the best of fives, Weibo was getting the better of LNG up until the World's qualification, where LNG could shut them down. And it all comes down to less than a second of reaction time. You know, it's these two different team fights went so differently based on the first one where Xiaohu was able to react to the Nocturne ultimate and he squeezed it in there and immediately got his teleport in. And then the last one, Breathe got locked out and LNG were able to take advantage of that little timing, take down Light, take down Crisp, and then knock-on effect of grabbing all those extra kills on the map and chasing them down. Games at World. They really do. Your tournament life is on the line here as well. There is no regional qualifiers after this for you to re-qualify. Let's take a look at where we are. 1,000 goal between the two teams, 25 minutes into Drakes apiece. Recently, it's felt like LNG had the impetus. They have the ability to step forward, but sometimes that stepping can be a bit precarious. Hung almost caught there, was able to escape. I think LNG fans will rejoice in seeing a lovely, lovely sight, and that is Gala on 3 items Kaisa. That is a very scary AD carry right now. So wow, you know, Xiaohu is this pillar for Weibo this game with his 7 kills and his big bounty on his head. LNG are just looking to prey on him.
Without the outer Khiên bằng towers, đồ tác thắng tiếp tục là hướng tới game thứ này. is always vulnerable in these side lanes. Những món đồ gọi là khiên tướng utility hỗ trợ không ạ? Waiting to collect minions. That's his natural habitat though, Kobe. He's ready to strike. He's just waiting. Xe tầm này thua tiền của nó cái sao luôn. Cái sao được 2 mạng sát đào. Tại thế trận nhưng về phía lý lính một chút, họ dồn thành nguyên cực kỳ thành công cho con. Nói chung là kiểu cái sao của Gala đi đường nói chung đi không lại á. Nói chung cái sao thôi đi với xe được. Nhưng mà kiểu cái sao đấy Gala nó biết rất là biết thế, còn cái sao hai đồ đi đánh nhau xong rồi 4 mạng một hồi vậy, xong rồi ăn baron xong rồi 3 đồ ấy, what the fuck. Zhao, he should be extremely close to completing the Zhonya's. A very important item for the upcoming fight. In the next minute, He definitely should. Yeah, you can see him recalling now. He caught the top wave. That should have been enough gold for him to complete it. The reason why I mention it is because on Orianna, you've already talked about the low mobility. It's super important with this Jax and Nocturne and, well, literally everyone on LNG trying to dive on top of you. And crucially, you talked about Weiwei before. This Maokai feels very squishy. Like, that is not much of a front line that LNG have to get through. And with the amount of mobility, the Braum will be the greater problem. And Crisp's positioning is going to be crucial to provide that peel for his carries. I think the one thing LNG do have to be a little bit careful for in looking for their next play is funneling a bit too much into these jungle corridors. Yeah. Because while you mentioned Tarzan may be pretty far behind on this Maokai and kind of squishy himself, the ultimate still fills up an entire jungle corridor. Oh, and yeah. Braum can still fill up this entire area. And so Weibo can try and use these big AoE ultis, this zone control, to try and funnel in and be able to get an advantage there. LNG, though, already control wards down on the Baron, trying to put the extra vision pressure and split push pressure onto Weibo. You see Gala there was actually hovering Zika for a while. Ooh. Zika takes the tower in his face. 700 gold for him. There's that split push threat. Same build that he had last game. He bought so much time with that Zhonya's. There's no arrow for light now, so maybe LNG will see a window where they can look for something. Weibo starts to step up towards the Baron, try and regain control of this area of the map. Zika going in onto Breed. He's a level down right now. Breed gets the Gnar back and forces Zika to just farm up those minions. Luna tầm này đánh không lại luôn tất á. Nói chung là khó con tắc thật. Bản E con tắc tầm này cũng đau nhanh lắm. Người ta đánh nói chung là all in tiền lại nhưng mà nó cứ đánh thì suy không nó chạy khó. Ôi đi lại là gì? Quá nhìn nó mạnh vậy. Nó nhảy vào trong này luôn, có tập trồn dữ rồi. Không sao, Baron gần như đã có khi AC ở đây rồi. Ăn cực kỳ nhanh, trên đây là một con cây xa 3 đồ rưỡi. Game bị xoay đi trong chóng, cảm thấy phía Weibo Gaming nhìn ngợp dữ rồi. Liên tục cho mình còn bò. Muốn tiến tới ăn rồng, nhưng mà phía lý lính đang bẻ lên đó là cánh trên từ đội hình bên phía Weibo Gaming. Are they going to keep Scout pushing all the way towards Inhibitor Tower? They do have a couple trailing members there too. It looks like they will commit to that. Weibo destroy this dragon fairly quickly though. I think they should be able to defend. Ash Arrow. Looking for Scout. Doesn't find Scout. He's spear rushes over the dive immediately onto Breed. The Gnar into the wall will buy him a second, but it's not enough time. Đánh hack. Không ngờ rằng là con Nocturne nó con cây xa đứng sau. Sao lên không phép nhỉ? Thằng mày lên không phép vào được mà rắc với cây xa với Adri một đống không phép, một đống phép luôn á. Tôi lên mấy cái mảnh không phép vào được. LNG very quickly asserting their dominance here in game 3. That was so sick. Scout was looking for it the entire time. They know exactly what your play is going to be. Dodges the Ash Arrow and they punish immediately now with this Baron buff, taking down the inhibitor turrets quickly. Inhibitor tower in the top lane already raised to the ground by Scout. Chris trying to respond, but there's no one there to help him out. Instead, they'll put their attentions toward this mid lane wave to clear it out. Look at bot wave as well, Medic. You've got Zika catching another. The TP into the top lane. Scout never had a chance to base before, but now he has, and he returns with a death cap. Zhao has to be so careful. If you're Weibo, how do you even jump on a side lane here? Because
Kai'Sa and Nocturne are always threatening these ultis between multiple lanes to join and defend. It is just so relentless. The pressure with the added Baron buff. Zika Has a stopwatch, he'll use Còn it Nocturne before có cái xa nha. full engage. Hung trying to come across as well, but Bỏ. the wall was done. Zika, he's going to try and get the Thôi counter chứ. strike off in time. First leap strikes away, the arrow going down as well. It's wide. Zika surviving for a hell of a long time. While Sky pushes in the top side. In the end, Zika will fall even through the counter strike. The Thunder Sky not going to be enough to keep him alive. Scout should be able to get inhibitor for this and will Dĩ do cả đánh kiểu exactly nó that. trôn trôn kiểu Exactly, gì it vậy. buys enough time to get the objective. The inhibitor taken. That's the price you pay for a single kill, Vedius. They also get the flash out from Tarzan. Like, that's how difficult he is to kill, and it's not going to get any easier in the fights to come as well. We talked about how in the draft, both teams had options, but one of the things that Medic, you were concerned about was would Weibo have enough damage? They barely had enough damage to kill Zika. What about the rest of LNG? I feel like that this game is so difficult now for Weibo to turn around. Rồi hiện tại với level của mình thì sao cũng chả biết như nào đây. The way in which LNG Xe thì đang level cực kiếm chứ không phải đó là cái kiếm răng cưa. Oriana thì cũng không lên cho mình đó là kháng phép mà lên cho mình mũ phù thủy ở món đồ thứ tư. Cảm thấy đội hình của họ, đội hình này mà thua được. Quả cái xa tiến bùng phát nó thành quá. AD mình đang hơn đồ, xong thành AD mình thua 700 tiền đó. Nên cho mình đó là nỏ thật Dominic. Cái hai cái mảnh kia là nỏ thật Dominic cơ. Mảnh đó là cái kiếm BF. Kiếm BF. Kiếm BF với cả cái cốc chim nên được đỏ thật Dominic rồi đó. Nó kiểu sập mình nhau meta dữ. Weiwei was on the other side of the rift then. Tarzan swapped positions with him, but for LNG, it's years of promise, really, as an organization that have never really come to fruition that now might start doing so if they can make it through to semis. Such good side cái lane kiểu play cái cốc from chim them, đó. as they have done with Scout. Always loving those side lane Cái nào thần đấy resources, được 3 rồi. trailing Đấy không lý chứ. play here. And now it becomes so difficult for Weibo to even gain anywhere on the map to start their play from. You see LNG with Gala in mid lane, just throwing out these Ws over and over and over. The poke is painful here from this Kai'Sa. So even a couple of wards for Weibo, difficult for them to get. So crucially, Xiaohu is about 300 gold off his death cap. Okay. I think you wait for that amount of gold and let him buy it before you fight. He's pinging top wave. He'd love to try and get it. You can see that that's what they're waiting for. It's such a massive item spike. And they're going to need it to stand a chance. Xiaohu is so paranoid, though, of a potential Nocturne showing up. There's only the sapling on the top side. They need to spot out this Nocturne. Charm wide from Scout. Tarzan. And look, there's the ping onto the top wave. He's going to it quickly. He knows where Scout is now. He can try and get that gold. There's so much darkness for Weibo. If they do try and step in towards that Drake, it would be soul for them, only third for LNG. Yeah, maybe they give this one up. Maybe it's not worth it. Light and Crisp waiting to see if someone oversteps to catch the mid-wave. LNG want the kills. They're just itching to use these ultis. Xiaohu sitting in base. He must be 4 đồ rồi, incredibly Oriana close. 4 đồ nhưng mà thật sự là có thật bước ra sông được không? Cap comes There it through. is. Linh hồn dòng nước, cảm thấy tầm này đánh vẫn không lại. Nhưng mà vẫn phải thử sức một cái gì đó rồi không trúng rồi. Just wide of Zika and Scout who form a little conga line and avoid the arrow's embrace. Now Drake up 2 seconds. That's a critical mistiming Ôm now như mình for Weibo, cánh á, ôm 'cause cánh á. also Rồi này ôm cánh thì thắng rồi gì. the Mà cũng khó quá, cảm thấy đánh Adam nó cũng không lại. And this Cái xa tầm này nó cũng bốc rồi mà. Are they going to try and steal it in some way? Bỏ chưa đánh cái gì It đấy. just seems so hard now with no arrow and no Meganar. And no flash on Tarzan. There's no way for him to get into the pit. Baron up in 15 seconds. Bên phía đỉnh lính còn chơi chắc cú cáo rồng ra. Take it to 7 if someone wants soul. Make sure you secure as many buffs, as much gold as you can before the inevitable fight around the big purple worm. Với việc là rắc ở cạnh dưới, anh trên đang bị áp lực bởi những quê lính. Cảm thấy Baron cũng sẽ mất đi từ bên phía của Weibo Gaming hay chăng? Final fight is largely going to come down to execution, but the crucial advantage that LNG have is setup. The approach to the Baron is a difficult one for Weibo. They have no deep vision, no potential flank wards, and Zika maintains pressure on a side lane. Breathe cannot stop him, meaning that Weibo's running out of options very quickly. Breathe goes into mini Narp.
Will be exhausted for a while before he can build up that rage bar again. LNG trying to gain control of mid in this topside jungle. Scout waiting in the wings to see if Xiaohu overextends. Zika now moves into the darkness and can work his way up towards that mid lane instead of burning his teleport. He's going to base, but that deception, that darkness that he sits in makes it so difficult for Weibo to know if they can engage or not. Because where's Zika? Is he flanking? Cố gắng mở quá khó khăn, đối phương mình cứ tới thì mình đối phương không đánh, sao mà đánh? Và vẫn được là những cái trường hợp ép Baron thành công. Nhưng mà hiện tại thì rất là khó để có thể back về vị trí của Bram. Bạn phải chịu được rất là nhiều áp lực để có thể back về được những pha như thế này. Back về được không? Back về được thì vẫn còn chơi tiếp được. Back về luôn, đó không có tí tầm nhìn nào, vẫn back về luôn, back về rất là láo. Đối phương hoàn toàn có thể hoàn thành có Baron pha vừa rồi nếu mà bạn back về ở đấy. Một cái nam vừa được vứt ra, chốt rằng đối phương trang Baron hợp lý. Nói chung mình ở thế bị động á, nên là cái khả năng back về của support mình sẽ bị hạn chế rất là nhiều. Đối phương thì muốn back về thì back về, tại vì đối phương là đẩy với mid, lợi thế hơn rất là nhiều. Ok, đấy, bây giờ thế trận cân bằng ở khu vực Baron để lợi tầm nhìn. Đánh nhau nhìn nó căng thẳng quá. Thế mình đang muốn làm gì? Đang muốn all-in Baron, all-in Baron rồi rắc lộ tầm nhìn, pha này chắc chắn sẽ all-in Baron, không cần lộ tầm nhìn, all-in thẳng con mình, nên mình có Baron cực kỳ tự tin. Sở cao hướng tới khu vực cánh trên để có thể lấy tầm nhìn, đâu, để đánh ở cánh trên. Weiwei sẽ tắt đèn ở ngưỡng 5.000 máu, chuẩn bị lao vào all-in vị trí của Xiaohu không có gì gần, không có, chỉ ấn cho mình cái đồng hồ. Chạy được không thì đi Xiaohu, Kai Sa cũng lao vào luôn. Ở như thế lính chôn rồi, lính hết rồi. Cũng không phải chôn đó, sự đội hình của họ ở hai bên đấy rất là khó đánh luôn đấy. Đội hình với phiếu mình đánh giá cao hẳn này. Kiểu team fight nó rất là dễ đánh, cứ chụp vào nhỏ. Gala pha vào rồi trốn đấy. Gala pha vào tới làm gì được rồi? Đối phương thì toàn kháng phép, đánh những thằng khác được. Gala bay vào bị con Gna ôm hết, được một cái ôm hết khúc luôn. Curses be damned! Game 3 curse your save, Eddie. Apparently, Weibo just don't care. Weibo are one game away from semis. Light with the timing on the arrow on that teleport. Whew. They burn the Baron, they kite back during the Nocturne ultimate. Xiaohu survives with his flash, Light even survives. Cái xa cái qua đồ của nó cực kỳ mạnh á. Nhưng mà cảm thấy con cái thằng 5 đồ nó không có tín á. Những thì ba cái ban pick mà nói mặc dù tuyển thủ đánh cảm thấy cũng rất là ok ấy. Nhưng mà cái ban pick cơ sự ban pick kiểu đấy. Nên là đầu tiên Thọc thấy một đội đó là ban pick lỏ, nhưng mà tuyển thủ đánh hay ấy. Red Bull gives you wings. Crown, I'm on cold. Run on air when I flow. You would swear that I flowed. I just
100% in my zone. I'm going hard for my city, yeah, I put that thing on my back. Get it and gun it, I'm back on 100, I'm ready, I'm coming in for the attack. I'm on beast mode, God level, cheat code, new age, hero, good verse, Evo, I'm on the move, I'm on the move. I'm putting in work, I go berserk, got something to prove. Cause I got power, I got the energy for all of my enemies. I'm on the way, saving the day, no one ahead of me. I'm on the right here, right now. This is the moment we running it. This is the moment we running it. We doing this for the love of it. Give me a up the tower as of yet. Chris flashes in. They're looking for more twisted advance. Paranoia on the backline, but the shockwave is absolutely massive. Xiaohu finds 4. Blast cone out from Weiwei, but he goes the wrong way indeed. Xiaohu takes the kill. Hung dies as well. Meanwhile, Scout is getting chased in by Chris. Scout flashes, but the Winter's bite is icy and cold. Scout on the backline down to half HP. Already Gala's dead. He dived in and he died for it. An incredible Gnar. Breed catches LNG out of the air and slams them into the wall. Breathe goes 6-0 on Gnar this Worlds, and it's Weibo on match point. And Jat, you were just telling me I have watched that last fight over and over and over. What do you want to show us? It was a banger. Let's pull it up right away because we have one team composition that spends the whole game scaling. Just keep it paused just for a second. So much of it is about Gala and Ahri trying to get on Light and Xiaohu, and it's very important for Weibo when they actually get a fight, which was so hard for them to actually create, is that Light and Xiaohu stay apart from each other. Let's roll this fight right now and watch the moment that Gala goes in. It needs to be a one-shot for this fight to work, but when the original engage goes on to Xiaohu's Orianna, they land the charm, they think they can one-shot, he flies in, but he is, keep rolling it, able to get the stopwatch off right after that charm. It stalls, Gala falls, nobody is on Light, so Light can fire free onto Scout, and it ends up being a 5-0. That arrow as well, the first time they didn't even catch that, but that straight on the teleport meant that they were a member down, and that could have been the difference maker in the damage. Yeah, and also people might think that the sign I held up as we came, like when in doubt Baron, question mark, was sarcastic. Let's watch it. Let's keep rolling it again. Yeah, as we keep rolling the fight over, because I think when you look at these two, look at these two compositions and the way that they work, this is so well designed to deal with the dive coming out of the LNG comp, right? So this is, the fight does not get split up the way that LNG would have wanted. And yeah, the big Gnar on the backside. But again, every time that they try to go in, Weibo's composition has so many answers for what they want to do. And I know, Chronicler, you were talking as we were watching this backstage. You're like, wow, they're learning what they're learning how it works. But they're learning what Maokai does in real time. Because, like, let's take a look at all of the drafts from both of these teams, because I think it's really interesting what each of them have wanted to do, right? So we have the Nocturne and the Ahri, right, with the Jhin for setup. For LNG, again, we have this Jax, Sejuani, Yone combo. And then again, on red side, the Kai'Sa, Nocturne, and Jax. Like, all of them really, really want dive. Weibo has had such great answers for this. Like this entire comp, Ori, Maokai, like everything just, the Braum was doing so much work. And it feels like both of these teams have come out and been like, we have exactly what we want. Now we just want to play it out. And if it wasn't for that incredible mid-game sequence where LNG did take back control, right? Because that's when they did find the, we have way more global presence. We have the ability to dive on top of you. When Weibo wasn't set up,
That could have been the game ender, but instead, I think that we're seeing what we said at top of the day, which is specifically, there have been, throughout this tournament, it started out being very teamfight focused, then we moved to dive, and now Weibo is just drafting preemptively counter dive, and LNG just keep running into it. And that's the cool thing. Shox mentioned themes about good and bad trade deals. To me, the theme is one team thinks diving is the best way to play, the other team thinks absorbing the dive is the best way to play. And honestly, I don't actually know what the correct answer is because of how close these last few games have been. The Olympics were last month. You gotta stop diving, okay? Oh. I want to look at something as well because let's talk about Xiaohu just a little bit, right? Goat. His goat. Chat, take a look at this top lane team fight where the goat is blinded. He is. But gets his ult off on, I think, 3 to 4 people. He gets a triple kill. I mean... Absolutely. It gave them a lot of early momentum in this game. And if you watch this, it was an attempted dive onto a Mega Gnar, which is already a bit questionable. But the biggest thing here is even when Nocturne flies in, Xiaohu just flies out with the ultimate and catches 4 people. You also see before this fight even starts, as that we see that the Ori ult go through, they landed the Ashe arrow again. Like, you wonder why they keep drafting this Ashe. Light has been so good with isolating people who want to dive in on top of you. I think that was the first arrow they hit, and then I think the second, because a lot went flying, the second arrow he hit was the one in the final fight. And guess what? If those two are the ones you hit, then who cares? And the coach reaction was hilarious after that, by the way, from the Weibo camp, because you see there everybody's happy. we were thinking, did they just have a huge discussion of with Xiaohu if he was allowed to get Orianna, if he was going to do good, and he's like, no, he actually did well. That was shocking. Something is causing him to go through it. Yeah, it's true. Also, about Xiaohu, we just got Liam from our stats team to catch up. He's now 5th in Worlds kills, passing Perks. Wow. He is 2nd in MSI plus Worlds kills, passing Caps as well. And he is tied for the 2nd most wins at Worlds with Deft. And also, Worlds is his worst tournament. So he's a 3-time MSI champion in 2 different roles, and historically has been the guy who comes to Worlds and falls flat on his face, and he's definitely trying to change that narrative. Made it all the way to finals last year. Like, this team, they're shaky the whole time. They are. They're shaky the whole time, but they're up 2-1. That's how they get ya. I think you're also seeing why, right? Like, we talked about that LNG 3-0 in regional qualifier right after Weibo. We're coming out of facing BLG in the finals. This is why, and some of these like responses to what they've had to LNG, what LNG wants to do, this is why a lot of people who watch the LPL were like, you know what? Weibo should be the 3rd seed. Like, they are technically 4th seed, but we've seen them and we think that they could be the 3rd seed. There you see the dip. That's a nice LPL gold graph right there. Even the game that LNG won, Weibo got that exact trajectory. They just weren't able to close it out in that one, right? We had the worst thì các bạn biết phải đến 3 game chả thích game nào luôn. at least in this quarterfinals. But if that hadn't happened, we could have actually been looking at a Weibo, which I think is the one thing that coming into today, none of us would have expected. No, absolutely. And look at it from the other side, right? This is an LPL versus LPL match. We talked about the team kills earlier, how the higher seed often loses out in these. Nhưng sao họ không đánh kiểu Ariu công hay gì đó, Nocturne thì đánh Orianna chẳng hạn. Yeah, that would be, I mean, Scout, he made it here. We weren't even sure if he'd be able to make it here. He's such a thực ra đánh Ari với gì cũng được á. Nhưng mà AD của bạn phải là những con như kiểu là đánh team rất là mạnh như Ariu, Sarakan, lúc là phải vừa đi đường vừa này vừa kia. Aleta gì đó. We'll see if Weibo can close it out now. We'll see indeed if Scout can bring us to a game 5. What do you guys think? I very much hope so, Athia. I'm going to be honest. Give me 5 games. It's a quarterfinal. Let's get these quarters kicked off correctly. We were talking about it just before we went live, and it's so entertaining to have 2 teams that seem to excel in slightly different ways, because it makes them so evenly matched at various points in the game, right? And we see this constant back and forth. You have to imagine that the relationship that so many of the players have, we talked about it, former teammates, rivalries, the organization's history, like these players are so familiar with one another. You have to feel like that all of it is now coming out into this series. Các bạn với cái phong độ nói chung là toàn thành nước tanh thì hầu hết là tất cả nó không tới đánh rừng Kari nữa rồi. Hoàn toàn không nên ưu tiên cái con Nocturne gì đó. Nhưng mà cũng rất là sợ combo Orianna Nocturne trong tay đối phương.
by Nhưng mà đã vẫn phải Đức Notter. alongside that the rumble Regional. by Weibo. Ba xài lát bắt đầu có những đổi mới rồi. Game này thì có lẽ sẽ tiếp tục là game zone Aura hay chăng? Ban đi gần A hợp lý. Con này cần ban từ game 1 luôn nó đấu mà. Nó nhìn nên con này là giúp thật sự là giúp Weibo Gaming lọt được tới đây luôn đấy. Rồi thắng mỗi 2 trận gần ạ. Đúng không? Ở đó game 1 thắng rồi game khác. Game 1 Weibo Gaming thắng bằng cái gì nhỉ? Tiếp tục là zone này đi với cho mình đó là Aurora. Aurora AC như nào đây? Perhaps Breathe will look to prioritize it. I think it can be great into the Yone as well. And a very effective Không biết Aura. Mà đối phương có Aura với Aura thì gần như là vô địch rồi. Sắc với Aura. Không biết AC nữa. Tại vì slot 3... À không. Đây thì cái thế... I mean, people, since Yone became such a big topic at the tournament so early on, people were then cooking up, you know, the lane counters and stuff, and getting excited for stuff like Fiora. But you have to take the Aurora on this side, and then you pair it with the Jax for Rồi cái phía Weibo này thì là tốt hơn hẳn. Slot 3 Notter là quá đẹp rồi còn gì đấy. Thì đến có thể pick cho mình cá sấu. Kết hợp với Pháp Sư à? Kết hợp với Sejuni. Thì cái thế gì đấy? Cái này là thế gì mọi người? Thế sinh rào hay là thế AD không? Cái pick AD không? Pick S0 không? Hay là AC? Ở đây rừng có rất nhiều con á, rừng có mấy tỷ con à? Ok, pick AD mà pick ghê đấy. Em đưa ban ra can. Cái xa chắc là ban cái xa, phải ban cái xa. Ban cái xa với con gì là đúng rồi gì đó. Cái xa với con gì đó đó, con ra can. Con can còn bao nhiêu? Wouldn't be surprised to see LNG ban things like the Braum out. With this melee top side, Braum is the last champion that you want to play up against. They could also consider banning away the Poppy. Or Renata also, like all these things that are hard for you to play melee into, but there are so many of them. It might be another Amumu angle, by the way, Kobe. Like, it is a very AP-heavy top side. Merc Treads will gain a lot of value for sure, but we saw how effective Tarzan alongside Xiaohu could be with this Aurora Amumu combo. But there's that Ashe as well, so in terms of the AD carry pool, Weibo seem to look very happy. Definitely agree there. All right, LNG, what's the thing you least want to play against when you're running triple melee topside that's looking to create plays? I feel like Renata would be quite a good ban here from LNG. Get rid of something that can really stop you going in for those engages. Instead, they'll remove the Leona. Now Weibo can leave support for last. Bram hợp lý, ban Leona hợp lý. Không ban dùng luôn. Cướp, không ban thì phải cướp rồi. Hợp lý, ban AC. Nói chung là Thỏ nghĩ nếu mà ban Rakan thì sẽ hở con AC hơi phiền. Nên là ban AC pick Rakan sẽ hợp lý, nhưng mà thật sự hợp lý không? Con counter hai con này nặng nhất có lẽ sẽ là Lucian Nami. Lucian Nami không? Zinoti. Jarvan could also be a solid option here, given that Jin won't have the mobility. But I do feel like that they'll lean more towards the Amumu. There are a couple of them, yeah. The Jarvan, the Amumu, the Maokai as well still available. A lot of things though, because thế vũ công còn gì nữa? You don't want to give them too high value. Thế Poppy cũng được, mà Poppy nhìn mạnh đấy. Thôi, ta đang đánh Poppy nhìn mạnh ấy. Poppy thật sự là quá đẹp luôn đấy. Poppy ơi. Alright, I mean, you're sacrificing a lot of skirmishing power. Sejuani with this top side, very potent in the 2v2s, 3v3s, and Tarzan was getting bullied in the previous game. But in terms of team fighting strength, Weibo have a lot of tools. I know the majority of people probably want to see this push to a game 5, but I do prefer the Weibo draft in this one, especially the change in AD carries.
It is a little bit of a change, but stealing away the Ezreal and then Gala back on this Jhin. I don't know. That one's a little bit risky. People love to hate on the Jhin and the low damage sometimes. We'll see if they can make it count. It does have, you know, the long range to be able to follow up on a lot of these melee forward-facing plays, and so LNG do have the potential to be explosive. But I kind of believe Để lính kỹ the thuật Weibo side. mà không cần bắn pick nó tức sự nó quá lỏ. Một đội từng đánh Galio, từng đánh Sylas. There's no way they'll beat PLG. There's no way. And then they made the impossible reality. They're looking to replicate and usurp expectations once again, while LNG are looking to deny them. Ý là cái cách phối đội hình Zone khi không có Rumble Aurora mọi người phải biết á. Bạn mới pick được á. Đầu tiên đó là Kai'Sa đổi đường. Hết rồi sao? Giờ là mấy con AP bot thì nó dễ hơn hẳn. AP rừng nó không có chơi game được. Tại vì đối phương có Aurora, mình là Zone đi với Aurora nên là AP rừng gần như là không chơi game được. Còn đánh cái thế Suzune Sezoni thì rất là gần cây xa, nên là bạn phải ban cho con Zone của bạn. Ví dụ bạn ban Ace, có quá nhiều lượt ban bạn có thể ban, nhưng bạn không ban. Nào Babic còn phải Weibo Gaming chắc chắn là sẽ có lợi thế hơn. Rồi việc họ làm đó đổi đường rất là dễ. Steel với Jack là càn được, từ đây một rất là mạnh. Sẽ rất là rõ ràng. Đổi đường thôi, Zinauti thì tao đổi đường thôi. Thôi. Very rarely do people put him as best all time alongside that of Faker. Because it's hard to, it's understandable. Because he hasn't got what they truly covet, the World Championship. Yep. And so here, this run so incredibly important to Xiaohu because it was a rough summer for him. It's a rough year, so if they're able to keep this streak alive, these Weibo miracle runs that people have, honestly, you should be getting used to these by now. Last year Worlds, in playoffs like you're mentioning, see if Weibo can keep the magic alive. Để đường ác, dưới khả lao lên để zone, rồi sau scout liên tục quy lính. Mà cái con Rakan với con Aura đầu game nó mạnh ác. Tuy hai người tốt, nhưng mà thật sự là quá khó. Dưới khả đang muốn cố gắng lấy level 2 để có thể xuống khu vực dưới. Scout cũng rất muốn làm việc đó, bung hết máu rồi, hai người đều ấn cho mình những bình máu. Đẩy được đường thành công, level 2 thành công. Rút về và dưới khả hoàn toàn có thể xuống đường dưới hay chăng? Lượng máu như thế này thì xuống đường dưới làm gì nữa? Giác thậm chí là tele luôn. Tony không có level 3, liệu có lực băng trụ hay không? Level 3 đã hoàn thành. Nhưng mà đối phương là Jack rất là khó. They know Crisp is on the way. Crisp acquired his level 2 already in that mid 2v2 that we were watching, and so they are not going to make the mistake of trying to force the dive here. Just answer on the opposite side with the teleport. Scout getting caught out here. Xiaohu trying to put the damage down, and once again we see Scout having to burn his flash early in the Yone. Đánh không lại con Aura tại vì dùng máu đẩy nhiều quá, không phải dừng đối phương còn ra nữa, đúng phiền. W tại chỗ kế hoạch cái W, E tại chỗ kế hoạch cái W tốt. Meaning he's a full level down right now. And he also, I mean, he's not at risk of getting dived, of course. He's isolated against Light Ezreal. But Breathe on the Jax in a very comfortable spot here in the early game. And honestly, Weibo pretty happy with Light getting solo experience up on this top side. And cả thấu đi lại đều cút rồi. Up here constantly shoving in. Meanwhile, thế easy up người ta đánh tốt hơn hẳn. Also going pretty well. I really want to highlight Tarzan though, because it's these small things where he takes a very like efficient side path. Quay rất là hợp lý, ăn cho mình cua trên, có cho mình lợi thế, giúp cho mình cá sấu xử lý kèo khó này. Level 4 ở đây, bắt đầu đợi chiêu lại thôi. Bách về kìa, để có lợn giữ lính xong rồi cá sấu bách về sẽ là hợp lý hơn đấy. Weiwei should be able to path down towards the bottom side to get himself a double scuttle. Tarzan will go back towards his red. Weiwei might be able to gank Xiaohu in the mid lane here.
At least burning his flash would be huge. Scout trying to build up that mortal still. Q3, knock up on Xiao, who has to flash away. Good presence there from Weiwei to, at the very least, get that flash out from him. Scouts being up earlier means that there's potentially a play once Scout gets level 6 in the mid lane. Light though keeping his pressure on the top side as Rồi đường Tham mình quá bên phía của mình để ác để bot luôn kìa. Thế Gala lên top ăn thì mình với top nhưng mà với bot sẽ gặp khó khăn. Mong sao há được người ăn mình với lính dưới. Nó xử lý quy kéo dưới. This is really well played by the LNG support. One minion down will be 2, 3. Well, he gets the experience from the third. Does Zika? He'll be very happy with Hung's sacrifice of HP to keep his minions around. Đường giữa thì vẫn rất là cần giúp. Lý Đính xử lý những cái Tham mình rất là tốt. Kiểu quay nào cũng cần giúp ấy. Mid của họ gặp khó khăn, top của họ cũng gặp khó khăn nên là họ đổi đường các kiểu các thứ để giúp. Rất là hợp lý luôn. Người này qua được giai đoạn đi đường thì có lẽ sẽ tốt hay chăng? Họ vẫn chưa biết. Có lẽ sẽ vậy. Scout in a really difficult position right now just because he used his TP earlier once that initial play came through, and then Jahu TP's back with full HP. Yeah. So it's a very difficult lane situation for him, and it's made worse by the fact that Crisp is now. Cái này có đỉnh cao lên mình không? Scout. Không may. It's a risky wave to stay for. Rất là lý đi. Dạ là đầu tiên họ thấy một đội đánh tốt nhưng mà ban pick lỏ. Chả biết. Yeah, where's my level 1? Where's my 5v5, Betty? So far in this series, it's been a bloody affair. Nhưng mình ba biết là rất ok mà. Nhưng bằng mấy cái pha đánh team fight nó hơi bị lỏ lỏ. Họ vấn đề của BO5 chỉ có team fight mà thôi. Team fight mấy cái giai đoạn đầu game như này 6 phút với 11 phút nói chung là kiểu mấy cái fight đầu game. Phản pick cái thứ rất là tốt. Có mindset rõ ràng. Lính thì đánh rất là tốt. Pha trao đổi mục tiêu, đánh nhấp nhả các kiểu các thứ rất là tốt đấy. Giúp này giúp kia. Nhưng mà cái sự bám pick này có thể thắng được. Đấy, mọi người thấy thì mid gặp khó khăn thì top chạy ra mid để ăn lây lính. Rồi này back về chạy dưới, Tham mình rất là hợp lý. Tham mình này thì có lẽ là tiếp tục giả vờ gây áp lực. Gây áp lực chỉ là đánh luôn đi chứ. Cả 6 level 6 mà. Lý Đính trồn dữ vậy làm gì đấy? Thắng kiểu gì? What the fuck? But still, Weibo find 2 kills. And Breathe is finding purchase in the bot side as well. Yeah, Breathe was pushing that whole time. Had to be answered by Scouts. Goes to invade as well before getting his recall off. And that ward that he just dropped here behind Krugs will see the next clear and allow them to continue tracking Weiwei after the reset. We'll track Scout though, getting some turret plate money at the very least on the bottom side of the map. It is Yone. You have to be worried about this champion always, but here's the setup. It was just weird from LNG to decide to keep taking this fight, right? Because your AD carry is nowhere near the battle. You know you don't của Eddie trúng 3 người. Mà cảm thấy nếu mà không trúng thì cũng thua, nó làm gì ấy. Bây giờ 3 thằng cận chiến rủ nhau chạy ra say hello. Up in the tower, like Jin can open up the ultimate, but it's so little, so late, and so much damage. There we go. Daney with the great reactions all series long. We returned alive, and at the bottom of your screen, if you're an LNG fan, then it's a scary situation to find yourself in. Red. 400, almost 500 gold lead for Breathe on that Jax, already scaling up towards the Triforce spike. Mid lane as well, Xiao, who's already shown us his Aurora can be so powerful in game 2 here. Continue to do so. Across the board, leads for Weibo, and LNG found a little bit wanting. Weibo will be able to get the Drake as well, so this is 2 grubs, a dragon, 2 kills, almost a 2,000 gold lead, currently sitting about 1.5 advantage. Weibo so far. They will start scaling up towards first items, you know, Yone on Blade of the Ruin. Feels like he
much more powerful champ than he does before you get there, but it's still a little bit of a while away. Scout is looking up towards this top side though. Breathe does have flash. He'll walk towards the river to try and get some vision and make sure that he's not being collapsed on. They're certainly going to have to do something to change the direction of this game. Of course, on next grub spawn, that might be an opportunity for them to do so. Have to have a much better setup for it, though. I mean, they do have the summoner spells to do it. Meanwhile, bottom side, Crisp here trying to get that deep vision. Again, Weibo have been so good at replacing their deep vision, Có allowing cách nào them để xanh win được the không ấy? extra information to set up these Có chứ, plays. có cách rồi, cái thế của họ vẫn chơi được mà, nhưng mà Bombardment from nhìn bottom cái thế side. trận nó đang hơi Constantly khó. keeping that up. Doing it blind as well. It doesn't actually have vision around Cái that thế trận corner. thì đội hình đối phương mạnh hơn bạn rất là nhiều. Không ngờ là họ đang có lợi thế. Cảm thấy không có vấn đề gì cả. Giác hiện tại trao đổi thì rất là ok. Hiện còn có tele luôn, nhảy thẳng vào luôn. Rồi chết rồi. Không chết luôn rồi. Đâu. Giác trâu vậy. Great punish there from LNG, but Breathe, with his fancy feet, is able to navigate his way out of that situation. Still able to catch that top wave too, so no real damage done aside from losing his flash. Weibo hold on to their lead for now, but a really nice idea there from LNG. Yeah, the lane gank from Weiwei sneaks in through the side brush with the Sejuani. I mean, this is what they invested their whole draft into. Top 3 picks, Renekton, Sejuani, and Yone. You know, so much synergy there. And yet, unable to get any kills with them with the early skirmishing power of the Sejuani. You know, the lane swap, of course, going a long way, but now the second pack of grubs that we have been looking forward to. After the reset here, they'll immediately start it off again. Engage going in as they look to try and catch out Mở vào mà mở dữ rồi. À rồi hàng vị trí thật sự là nó hơi gì. Rồi đáp đồ trượt luôn. Quỳ đến đây chết. Trồn. Who will escape for the moment, the grubs as well. The prize for Weibo. Scout looking for a little bit more up towards the top side. Weiwei now locked up between two walls. And Gala trying to put the damage down onto Xiaohu, but he can't hit what you can't see. Xiaohu finds another. Scout was unable to find anything on the top side, and Weibo will get 4 grubs. And now it's just Weibo dominance. They get to their 4 grubs, they're going to grab an extra one. Như nghỉ rồi Tham mọi người. Báo mình bỏ trong game này, chim nó bị lỏ. Để coi mai chỉnh lại mấy thứ. Tarzan's able to find the initiation onto Hung. They get the early advantage in the play, and Weibo now with control of the grubs, control of the dragons, and control of the series. The way that this game is going, it feels like that it's just a matter of time for Weibo. They're playing with such confidence, with clean execution. Xiaohu, a player that was so monumental on the Orianna in the previous game, now stepping up once more on the Aurora. But I feel like that you can never afford to underestimate LNG with the direction that the game is going. As long as this Yone is in the game, they still have angles to turn it around. It's good you put me in check. Ôi chơi endgame mà anh bộ thế. Tầm này chơi endgame cái gì đó. Đâu. Weibo just seem to be surging right now, and they're trying to play off their advantage. Looking for a little bit more here as Zika steps a little bit too far. Tarzan goes in with the bramble smash but doesn't follow up with the twisted advance. Gets the dominance. Cái Bambic đúng kiểu cố gắng chống chọi gì mà cá sấu Sezuni Zone. What the fuck? They get the flash and that's all they wanted. Maybe play for plates as well. The arrival of Weiwei is crucial as the ulti comes through. Dominus about to time out here. Zika, Glacial Prison hitting, but Xiaohu was able to dodge just inside. Truyền thống Weibo là đấm LPL và phiết cho LCK vô địch hay sao ý nhỉ? 2 năm rồi. Hình như năm của mình cũng thế thôi mọi người. Gala trying to join the fray here. Scout still pushing in the top lane. TP coming in by Scout as they look to take the battle underneath the tower. Breathe locked up for a second. He will fall to the turret as Weibo have found another, but have they overstepped Scout? Nghĩ lại hay sai của gì nhá. LNG only got one. The party in the bottom lane is actually going to move over to the mid lane. Tarzan running for his life towards his AD carry, but he gets snared. To a minion, he got snared just in time. Instead, he goes to Tarzan.
And Gala will reload and then put a shot in the back of the tree and find another for LNG. It's 2 kills for LNG, finally on the board. But the damage that was done was still significant. More plates secured on the bot side of the map, more kills. And this dive from Weibo, the Aurora ultimate coming through, the Malignant proc finishing off Zika. And then Weiwei trying to catch Tarzan isolated, uses the W to try and sidestep CC, but this jungle support combo just doesn't have the damage. The juggling of the tower aggro there, and then they return for the next part of the dive. They do teleport in Yone, and Hung actually with a nice pullback there onto Breathe, ensure that they get the kill on Jax under tower, and yet still, I feel like Xiaohu is the biggest winner once again on this Aurora. Is going to be such a big problem for LNG to deal with later, and he continues to get kills, continues to get richer and richer. Malignant's done here, like the ultimates are just going to keep coming. Xiaohu's just in such a strong spot. He is a 3-0-2 and has been Weibo's player of the series. He's definitely up there in terms of the impact he's had in their games. And now you can see the MasterCard lane economy snapshot is all red for Weibo. They are in prime position to close Tập này đánh cái rỉ nữa. win of this series too. They start to crack through these tier 1s. Scout will answer on the top side with one of his own. LNG will get their first Drake, the second of the game. Look at mid. Yeah, you've got a Rift Herald as well for Weibo if they want to continue this advance. Light will take the tower. And for the moment, that's all that Weibo wanted. Weibo with such a dominant start to Game 3. For so much of this year, playoffs in spring, playoffs in summer, the regular season games, it was back and forth. It wasn't until that regional gauntlet that we saw LNG 3-0 Weibo, and the discussion was, well, Weibo literally just came off the back of a final. With time to prepare, with time to focus on the opponent at hand, Weibo have demonstrated a level of play that we didn't get to see from them in the Swiss stage. The question is, can they maintain it? We've already talked about LNG are not a team you can afford to underestimate, and this top side is going to be crucial in allowing them to find an angle back into this game. I'm going to take a moment to shout out Crisp, as he is on screen right now. He's done so much to get and continue to keep up the deep vision for the team that creates plays. And there's so much talk about 2019 and, you know, Tien returning to Paris. But Crisp, also a world champion, and now he might have to make another play. Hung looking for the flank here. They jump onto Tarzan first. They'll lock him up for a second. Weibo might lose their jungler before the fight really begins. And that's what's going to happen. Thôi rồi, nhưng chắc không phải vấn đề đâu. Nó còn chỉ có giáp kìa. Gala bung hết spell mạnh vào GL bổ cái chết rồi. Nghe nó hồi lại rồi. Không chết. Zika will get the kill, but Weibo are not done with him. They'll find another light on a killing spree. Gala nhìn full spell, giữ full spell để đánh một pha teamfight bị contact nó cầm giấy thêm gai nó lao vào nó dây. Pha rồi gõ trên tường ác cái thế. W hitbox cuối. Do you feel that? It's the way bros rising up. They are taking control of the entire map now, just demolishing LNG, taking their structures, taking the objectives, taking the team fight. And keep your eyes on Breathe in the second half of this fight, because it is Tarzan that gets collapsed on. Without that big ulti engage to really follow up on, it doesn't. But look at Breathe, dives into onto Gala, gets the cleanse out. Mình lao vào lấy hết tài nguyên của Gala luôn, tốc biến. Allow Breathe to get that kill onto Gala, who also flashed. Then the three-man taunt from Crisp. Like this fight has so many highlight reels from the individual players of Weibo that it allows them to win and secure the tier 2. There's just something about this team. There's something just undeniable about Weibo. When they get in a series that matters, they always come out on top. Made their way through the playoffs. Last year it was their way through Worlds until they finally met up against T1 and were stopped at that final hurdle. Here they're trying to make that run again. I don't think anyone would have put them as a team. Get to the semi-finals, but right now they're on the cusp of it. The Ritel charging forward. Weibo 5 players strong towards this top side. LNG just hanging on to anything they can. And the reason people are so surprised, I mean, Xiaohu may be a legendary player, but this was not a great year for him. But this game has definitely been great for him, as well as a light here.
3 kills on the Ezreal, the consistent carry for the team. How are you going to get back and put any pressure on that Ezreal? Has the cleanse. LNG here are going to have to craft something spectacular to bring back the momentum of this series and push us to a game 5. And what I love about Weibo is when they're on the red side, they said, have your Yone, Scout. Go on, have it. We have a plan ready. They lost game 2. Then they just ran it back in game 4 and they said, no, have it again. We don't care. We have a plan and we're confident in it. And that plan is paying off. This Aurora from Xiaohu is massive. Breathe on the Jax is massive. And this gold lead the Weibo have is pretty damn massive. 5k ahead. Weibo collapsing on this red side jungle. Weiwei looking for He something. stole that. Tarzan did manage to steal away the red and gets the hell out of there. Oh my, that is Weibro energy right there. In the face of 3 members, he steals away the red buff. And Weibo just continuing their dominant presence on the map. I think we're going to have a moment of calm until this dragon does arrive on the rift. Teleport ready for Xiaohu. He catches that last wave up on the top side that Scout was able to push into tower. Going back to base to purchase his Leandries right now, I would believe. Does he have enough gold for it? He does. Huge item here for the next fight. Nó game nghỉ nhé mọi người. Strong position. Scout sitting Lại cái thế ở Weibo Gaming thì không biết cứu cái gì hết. Get himself back. Zika looking to try and catch out Breed, does do so. He's a level down though, and I'm not sure that's a fight he really wants to take for too much longer. Weibo setting up around the Baron. It feels like any fight could be the death knell for LNG, and as much as we talk about the might of Weibo, you have to see the other side. LNG were looking for redemption after getting knocked down in quarters last year. Tarzan was on that Đầu tiên là liền thắng không có được. They never really lived up Hai là to stream tiếp thì stream tiếp chơi cái gì chứ? and here to fall short in a fratricide quarterfinal would be just so disappointing for them as a squad. 3-0 gặp 3-2 được cút They đồ. had at the Đầu. start of the tournament as well. Scout maybe not even joining the team until the last few moments. Now here with them. And to underperform at the final, well, not quite the final hurdle, but the penultimate one at least would be devastating to say the least. Yeah. I like that you focus on Tarzan, you know. Last year's World, him and Scout. Không thì Weibo Gaming thì cái phong độ của họ rất là tốt thôi. Cái vấn đề của họ chỉ đơn giản là những cái team hay nó chứ là mindset chẳng biết phải nói sao nữa. Nhưng mà hiện tại thì cái phong độ đi đường của họ, rồi phong độ xử lý mấy pha, mấy hiện tại cũng chẳng có đi đường đấy, rất là loạn luôn. Thường mid top họ AD họ đánh hay, tôi có thì nó cứ ngày này ngày kia hên xui ấy. In their control, and Light with double summoners on an untouched Ezreal. A tense situation as LNG must really feel the pressure with their tournament lives on the line. They're fishing Cái bao for rửa, that play. lúc game thỏ không có chơi á, lúc game thỏ nghỉ. The farm for Xiaohu has not been great this game, and as a result, there is a healthy experience lead for Scout. 5.000 vàng lợi thế hiện tại đồ đạc đã có đầy đủ rồi, hoàn toàn có thể ép Baron để các kiểu các thứ. Mà có lẽ với không có quá nhiều mắt tím ở đây, có lẽ chỉ đơn giản là họ đang muốn đợi rồng hay chăng. Và dùng cắm mắt xong thì bách về xong pha sau Baron hợp lý. Less than a mosquito right now. The mortal reminder and the static shiv is not going to melt anyone, especially when they're ahead of you. You can see Tarzan has the Randuins and the locket already complete. He can put some damage down, he can get put on the grievous wounds, but really the fights come down to whether Scout can get onto Light on that backline, whether Xiaohu puts down a good between worlds. That Aurora when used correctly. Currently Xiaohu will be dealing with Zika in the bot lane. Kịch bản là lính win combat á. Không win được, nghĩa là đội này sắp win. Giờ nó thì tại con rắc cũng xanh, Aurora cũng ok. Ezreal thì rất là khó chết. Nói chung giết được Ezreal thì cảm thấy rất là khó, tại vì chỉ có R Zone với R Nautilus. Mà hai con này mà bước qua tuyến
Rắc Aurora với Maokai với Rakan khó lắm, tại vì nó cứ chắc bản là bị mở. They just dropped these wards over by Baron, and as soon as you say that, Tarzan and Chris move in. Yeah, Weiwei's gonna have to Arctic Assault across, and you can see Crisp immediately reacting to the fact that Scout jumps in with that Mortal Seal. Xiaohu now has the Seeker's Arm Guard as well for this next fight, so important that he can jump in and then have that stasis to buy himself a little bit of time to make sure the rest of Weibo can follow up. Look at this vision coverage. There's a deep control ward on the top side to allow LNG access to the river at least, but that is a dark river. LNG don't see anything and Weibo are going to use it once again. Này bên phía thì tính giải quyết kiểu gì đây? Em vào để lấy tầm nhìn, có tầm nhìn. Nhưng mà bên phía này Xiaohu đang giữ cho mình cái bụi này. Lao vào xong R Maokai sắp được bung ra rồi. Đây ở R Maokai. R Maokai được bung ra. R Maokai. R rồi. Onin vào vị trí của Xiaohu. Giữ khả có lẽ sẽ bị gặp khó khăn. À, chỉ còn rắc kìa. Con rắc có thật sự chết không đấy? Ezreal tốc biến né được cái R vị trí zone. Hết nguy hiểm rồi. Rắc lao vào, Gala vẫn đang bắn, Gala còn tốc biến, Gala chắc chắn là sẽ bị ôm. 1, 2, 3 tốc biến ôm. Này thằng Gala vẫn còn sống kìa. Không thể cẩy mà ôm không chết. Ai cứu gì? We'll stack up the Q3 on the Grump, the TP coming in from Xiaohu as well, and Scout is just trying to distract Weibo for as long as possible. Exactly, Medic. Scout knows that he can win in this skirmish, but he's just being shepherded into Weibo's base. The damage is good enough. The problem for Weibo is they spent a lot of time chasing Scout. The fight, though, we turn our attention to it. Weibo is just drawing LNG in. Kobe's been saying it for the whole series. Zika flashes in with no follow-up. He gets chunked out immediately. Keep your eyes on Scout here. He tries to find a good ulti onto two, but a nice sidestep comes out from Light, and we're back on the Baron. Scout dead for 25 seconds. Tài nguyên rồi, hiện tại không còn tốc biến nữa. Scout cũng đang nằm xuống, làm thế nào để cản sức mạnh đây. Baron mà có thì gần như làm mất hết rồi. Cố gắng níu kéo vào vị trí của Xiaohu đủ ra để chạy, không có quá nhiều ý nghĩa. Nhìn nó ngờ R Maokai tiếp tục được bung ra. What the fuck. Rồi khó. Bây giờ cái sự Van Vick nó có chơi được đấy ha. Nhìn Sezoni zone đấu sĩ. Sezoni zone đấu sĩ. One of the biggest threats gone into this. No way that Weibo wouldn't win another fight, and Malignant's bringing Xiaohu's ultimate back off cooldown. Thường sẽ là zone Sezoni với cây sáng. Find themselves with a 9,000 gold lead. And about to be on soul point 2 for LNG. Chả biết đấy. The light at the end of the tunnel is looking like a pinprick more than anything. Quả pick đội hình đấu sĩ nhiều quá, xong rồi gặp Ezreal, xong rồi gặp Maokai, Aurora, Rakan có đấy. For Weibo, as you say, it is all done by that Nexus falling. They are 9,000 gold ahead now. They have this Red Bull Baron power play for the next minute and 40 seconds. They're going to sync up two waves. Top and mid are their objectives. Cái lì lính dãy kiểu gì đây? Cơ hội của họ gần như đã hết rồi. Ezreal mất tốc biến, đây là cơ hội duy nhất của họ. Ezreal mất tốc biến, Onin vào Ezreal hay không? Ezreal E ra với nút E của mình. Bên này Gala bị tóm lại, Gala không có tốc biến, Gala không đi ra được khỏi cái cổng, Gala bị lao vào bắn. Gala cố gắng dãy. Nhìn nó ngập. Giờ này thì giữ đấy. Rồi, mà mấy ông về bộ cái mình làm content rồi. Fit cho Scout để Scout có khả năng chỉ team hợp lý không? Cái thế cho anh hay gặp này. Fit tìm một thằng nào đấy để fit cho nó. Không, thằng đấy nó sẽ được quyền chuyển team. Vào rồi đi trồn vãi qua chi ấy. Không có tốc biến mà. Is the only one kind of exposing himself as target. He allows light to nhìn nó khổ quá, nhốt đi. Then you find yourselves in a situation as LNG really heavily committed towards this Maokai that peels, and as soon as the rest of Weibo come in, you know, Xiaohu with the ultimate from Aurora,
they get the lead in the team fight. It's Hay only quá, bài here hưng phấn quá, hưng phấn. that Hay the quá. big turnaround from Scout. The Q3 into ultimate, and Zika there for the extra damage. So much gold for Scout. Zhou's able to get another kill. But my goodness. That was not the reaction. Reaction gì đấy? Arcane shifts in and immediately À, turn Shiba rồi. around. Oh god. Scout's done it again. And remember game 2, it was a similar situation. Weibo were well in the driver's seat. Càng giữ thì vẫn thắng mà. And then LNG found one team fight and it all began to I swing mean, from there. All I'll say is that 9k gold lead has gone down. But, a Keep it TP behind. flank. Scout has IE now. Scout's looking for the flank onto Breed. Tarzan and Chris trying to help out their top laner. Scout jumps forward. Counter-strike coming out. There's the stun. Nature's Grasp being used as well for the root, but Scout's able to avoid it. True Shot Barrage coming out. Scout's down to half HP. He'll dodge away with the Q3. Depth charge as well between worlds. Face sealed onto the backline. But Scout's Vậy already thằng down ở on QS đều Weibo. khó. I found the fight they were looking for in the bot side. Scout already dead. Gala walking away, but I think Xiaohu will not let him escape. Gala managing to get away for a second. The Mystic Shot just wide, but Breed comes in with a counter strike, and it's all done, but the Nexus falling. Triple there now for Breathe, and it's Weibo inside the base. They're just the masters of mojo. Somehow, whenever you doubt them, Weibo will come out on top. Again, the underdog run continues as Weibo will make their way to semis. An incredible performance from Weibo, defying expectations once Cái thế more. Sony 27. Xe hồ này đánh ác. Thường thì có những cái lỗi nói chung toàn kiểu gọi là liên quan tới thờ đâu mà cái thế họ đánh ra xử lý đổi đường các kiểu các thứ. Great Barons from Weibo. Nói chung là họ nói chung là trước đây thì đặt vấn đề trong team fight ấy, nhưng mà game này thì không, nói chung kiểu cũng có gặp phải nhưng mà không quá nhiều ấy. Đổi đường các kiểu thứ tốt, ban pick tốt, quá đủ để thắng rồi, đi đường tốt. Chưa đến cái đoạn mắc lỗi là thắng rồi. Yeah, and how much it must mean to Tarzan specifically, right? He was on that team with Scout last year who failed like that LNG roster, goes on to Weibo. We talked Nghỉ nhé mọi người. much. Bye bye mọi người, bye bye mọi người. Teams know each other